Hi everyone, my name is Eugene Lee and I'm from Quantum Information. Can you give me a goal that I know? Cái này khi nào gì? Khi nào xong thì bảo chị nhé. Hi everyone, my name is Eugene Lee and I'm from Quantum Information. Ê, khoan, sao mà stream cái I'm sorry, why you stream the we had like 15-minute opening first. Yeah. Can you give me a goal? Can you give me a that I know? I can. Anh Duy, cái này chuyển qua cái Zoom á để bắt đầu cái anh bắt đầu stream Zoom á. Hi everyone, my name is Eugene Lee and I'm from Quantum Information. Ê, khoan, sao mà stream cái I'm sorry, why you stream the we had like 15-minute opening first. Yeah. Can you give me a goal? Can you give me a that I know? I can. Anh Duy, cái này chuyển qua cái Zoom á để bắt đầu cái anh bắt đầu stream Zoom á. Hi everyone, my name is Eugene Lee and I'm from Quantum Information. Okay. All right. We good. Thanks so much. Okay. Chào mừng mọi người đến buổi thứ hai của Việt Nam Quantum Computing Workshop, hội thảo Viện vật lý lượng tử của Việt Nam. Hôm nay là ngày buổi thứ hai thì bọn mình sẽ bắt đầu với lịch trình của ngày thứ hai. Như mọi người đã biết ấy, thì ngày thứ nhất ấy, là ngày giới thiệu về vật lý lượng tử với tính toán lượng tử. Còn ngày thứ hai này ấy, thì sẽ tập trung nhiều vào phần kỹ thuật hơn, về phần technical deep dive của Viện Vật lý lượng tử Việt Nam Quantum Computing. Thế nên bắt đầu với Viện vật lý lượng tử của Việt Nam. Hôm nay là ngày buổi thứ hai thì bọn mình sẽ bắt đầu với lịch trình của ngày thứ hai. Như mọi người đã biết ấy, thì ngày thứ nhất ấy, là ngày giới thiệu về vật lý lượng tử với tính toán lượng tử. Còn ngày thứ hai này ấy, thì sẽ tập trung nhiều vào phần kỹ thuật hơn, về phần technical deep dive của Viện vật lý lượng tử Việt Nam Quantum Computing. Thế nên bắt đầu với Viện vật lý lượng tử của Việt Nam. Hôm nay là ngày buổi thứ hai thì bọn mình sẽ bắt đầu với lịch trình của ngày thứ hai. Như mọi người đã biết ấy, thì ngày thứ nhất ấy, là ngày giới thiệu về vật lý lượng tử với tính toán lượng tử. Còn ngày thứ hai này ấy, thì sẽ tập trung nhiều vào phần kỹ thuật hơn, về phần technical deep dive của Viện vật lý lượng tử Việt Nam Quantum Computing. Thế nên bắt đầu với Viện vật lý lượng tử của Việt Nam. Hôm nay là ngày buổi thứ hai thì bọn mình sẽ bắt đầu với lịch trình của ngày thứ hai. Như mọi người đã biết ấy, thì ngày thứ nhất ấy, là ngày giới thiệu về vật lý lượng tử với tính toán lượng tử. Còn ngày thứ hai này ấy, thì sẽ tập trung nhiều vào phần kỹ thuật hơn, về phần technical deep dive của Viện vật lý lượng tử Việt Nam Quantum Computing. Thế nên bắt đầu với Viện vật lý lượng tử của Việt Nam. Hôm nay là ngày buổi thứ hai thì bọn mình sẽ bắt đầu với lịch trình của ngày thứ hai. Như mọi người đã biết ấy, thì ngày thứ nhất ấy, là ngày giới thiệu về vật lý lượng tử với tính toán lượng tử. Còn ngày thứ hai này ấy, thì sẽ tập trung nhiều vào phần kỹ thuật technical deep dive của Viện vật lý lượng tử Việt Nam Quantum Computing. Thế nên bắt đầu với Viện vật lý lượng tử
thí nghiệm với cả tiến sĩ Văn Duy ngày hôm qua, thì cả hai người đều làm trên những cái qubit siêu dẫn, và nếu mà hôm qua thì thầy Văn Duy nói chuyện với mình nhiều về những cái thuật toán hơn, thì hôm nay thầy Quốc Hưng sẽ nếu mà hôm qua thì thầy nói rõ hơn Văn Duy về chuyện với mình cái phần cứng của cái tính toán lượng tử nói rõ hơn siêu dẫn về và cái phần cứng của và hết rồi đúng rồi, em quên mất. Sorry, I haven't introduced myself. Yeah, so I will be also a speaker today, and my name is. I haven't introduced myself. So I'm a postdoc at University of Oklahoma. So during my PhD, I was working on Rosenstein condensate postdoc. So that will be part of my talk today, and currently I'm also working in the field of quantum with single neutral atoms. So I will also talk about that today. With single neutral mình là tiến sĩ, mình đã làm tiến sĩ về thành nguyên tụ của Rosenstein, và mình cũng sẽ nói về điều đó trong tiến sĩ mình đã làm tiến sĩ ngày hôm nay. Và sau khi làm tụ của Rosenstein vực nguyên tử lạnh đấy, và mình làm về các nguyên tử đơn hôm nay và không bằng điện. Sau khi làm tụ của mình cũng sẽ nói về điều đấy trong vực nguyên tử lạnh đấy, và mình làm về các nguyên tử đơn hôm nay và không bằng điện. Sau khi làm Thank you very much, mình cũng sẽ nói về điều đấy trong vực nguyên tử lạnh đấy. Can you switch to the next slide? Yes. Thank you very much. So there is some even notes that so all the presentation will be. So there is some even notes. So not all the presentation will be in Vietnamese. So all the presentation that will be English will be translated to Vietnamese. And there will be like 20 minutes of presentation and 10 minutes of Q&A. So after and there will be like 20 minutes of the questions on the presentation and 10 minutes of Q&A. So after and there will be like 20 minutes and there will be a closing ceremony that will be paused after the end of all the talk. And after that, like yesterday, we received a lot of questions from the audience on how to connect with the professor, how to prepare in Vietnam, how to like many questions on how to join the quantum computing school. So you can all join our social event after to like any questions with the speakers. And yeah, I will check it in Vietnamese now. Thì tất cả những cái bài thuyết trình này đều bằng tiếng xin lỗi, tất cả những bài thuyết trình đều không bằng tiếng Việt, có những bài thuyết trình bằng tiếng Anh mà bọn mình đã rất là cố gắng để dịch ra tiếng Việt. Xin lỗi các bạn hiểu bài thuyết trình là không bằng tiếng Việt. Thuyết trình sẽ có 2 phút thuyết trình và sau đấy có 10 phút trả lời. Thì trong lúc thuyết trình thì các bạn có thể để lại bất cứ câu hỏi nào ở trong cái phần chat box của YouTube. 2 phút thuyết trình thì những cái các bạn thuyết trình sẽ trả lời câu hỏi đó chat box của YouTube. Và cái sau tất cả các cái buổi thuyết trình và sẽ có cái lễ bế mạc, và sau đấy thì bọn mình sẽ dạng như là networking buổi thuyết trình nhau, thì bọn mình sẽ để link trên cái chat box và để mọi người gặp gỡ nhau. Rồi hôm qua có rất là các bạn hỏi là làm thế nào để tham gia cái trường học lượng tử của các thầy ở Quy Nhơn, hay là làm thế nào để tham gia tìm công việc về lượng tử ở Việt Nam các thứ. Thì nếu mà mọi người tham gia thì sẽ có thể liên kết được với chúng mình, và lượng tử ở Việt Nam cũng có bạn muốn tham gia nhóm dịch của chúng mình thì hy vọng các bạn có thể tham gia. Nếu mà mọi người có thể thì sẽ có thể liên kết với nhau. Lượng tử ở Việt Nam cũng có bạn muốn tham gia nhóm dịch của chúng mình thì hy vọng các bạn có thể tham gia. Great, thank you very much, Ben. I think we now can be ready for the first talk of the day. Great, thank you very much, Ben. I think stop sharing my screen. We now can be ready. So we can take us the day to our first talk of the day. Thank you very much, Ben. I think stop sharing my screen. We now can be ready. So we can take us the day to our first talk of the day. Thank you very much, Ben. I think stop sharing my screen. We now can. University. I thank the organizers for inviting me to this nice workshop. The title of the talk is Quantum Computing with Trapped Ions, and in this talk I'm going to introduce some motivation of quantum computing and how to implement quantum computing using ion traps with some experimental results from our lab. The main difference of quantum computing from classical computing is that it uses quantum properties of objects. Let's think of an atom and its orbitals.
And let's assume that an electron can be found in either 1s or 2s state. When you measure which state the electron is in, you will find the electron either in 1s or 2s state, as we assumed. But before the measurements, quantum mechanics say that the electron could also be in an addition of the two states, called superposition state. Here, the square of alpha is the probability that the electron is found in 1s state, and same for beta for 2s state. Each state has its amplitude and phase, so alpha and beta are expressed as complex numbers. When you come to quantum computing, this superposition state of two-level system is called a qubit. As you would all know, classical computers use a bit, which is a binary number, 0 or 1, whereas quantum computers use qubits, a superposition state of 0 and 1 as the unit of information. This superposition also applies to a system of multiple qubits. There are n qubit superposition states, and it will have 2 to the n complex numbers or coefficients. The power of quantum computer is known to mainly come from this superposition property, and due to this property, some problems have been known to be better solved by quantum computers than classical computers. It's known that the Shor's algorithm can reduce the time complexity of integer factorization from exponential order to log n order, and the Grover algorithm can reduce the complexity of unstructured search problem from the order of n to square root of n. Some recent reports claim that the traveling salesman problem can also be efficiently solved by quantum computing. So, how to physically implement a qubit? A qubit can be realized in various kinds of objects which have well-defined quantum states, such as an atom, an ion, a superconductor, a photon, an electron, etc. Among these objects, atoms and ions could be good objects for a qubit implementation because they have long coherence time, up to longer than 1 second, and we also have a well-established technique to control them already, called the optics and atomic physics. Here we use ions. They have strong Coulomb attractions, so we can well trap and make interactions among them, compared to neutron atoms. The weakness is that the strong Coulomb attraction also makes strong noises by electric fields. Anyway, to make a qubit, we choose. Hi everyone, my name is Woojin Lee and I'm from Quantum Information and Quantum Computing Lab in Seoul National University. I thank the organizers for inviting me to this nice workshop. The title of the talk is Quantum Computing with Trapped Ions, and in this talk I'm gonna introduce some motivation of quantum computing and how to implement quantum computing using ion traps with some experimental results from our lab. The main difference of quantum computing from classical computing is that it uses quantum properties of objects. Let's think of an atom and its orbitals, and let's assume that an electron can be found in either 1s or 2s state. When you measure which state the electron is in, you will find the electron either in 1s or 2s state, as we assumed. But before the measurements, quantum mechanics say that the electron could also be in an addition of the two states, called superposition state. Here, the square of alpha is the probability that the electron is found in 1s state, and same for beta for 2s state. Each state has its amplitude and phase, so alpha and beta are expressed as complex numbers. When you come to quantum computing, this superposition state of two-level system is called a qubit. As you would all know, classical computers use a bit, which is a binary number, 0 or 1, whereas quantum computers use qubits, a superposition state of 0 and 1 as the unit of information. This superposition also applies to a system of multiple qubits. There are n qubit superposition states, and it will have
2 to the n complex numbers or coefficients. The power of quantum computer is known to mainly come from this superposition property, and due to this property, some problems have been known to be better solved by quantum computers than classical computers. It's known that the Shor's algorithm can reduce the time complexity of integer factorization from exponential order to log n order, and the Grover algorithm can reduce the complexity of unstructured search problem from the order of n to square root of n. Some recent reports claim that the traveling salesman problem can also be efficiently solved by quantum computing. So, how to physically implement a qubit? A qubit can be realized in various kinds of objects which have well-defined quantum states, such as an atom, an ion, a superconductor, a photon, an electron, etc. Among these objects, atoms and ions could be good objects for qubit implementation because they have long coherence time, up to longer than 1 second, and we also have a well-established technique to control them already, called the optics and atomic physics. Here we use ions. They have strong Coulomb interactions, so we can well trap and make interactions among them, compared to neutron atoms. The weakness is that the strong Coulomb interaction also makes strong noises by electric fields. Anyway, to make a qubit, we choose 2 quantum states from an ion which have long coherence time. And of course, to use ions for computation, we need to trap them. In ion traps, they are usually trapped by an electric field. But the problem is, static electric field geometry, which has a minimum potential point in all 3 dimensions, does not exist. If we try to make it, there will always be a direction that make it not a minimum. So some invention is needed. One invention was that you trap with an electric field in one direction, and you apply a magnetic field in that direction so that the ion cannot escape to radial direction, moving along a trajectory like this. This is called a panning trap. Another invention was that you prepare 2 electrodes which are ground electrodes and other 2 electrodes which are RF electrodes with the same sign, looking like this. When the RF electrode potential is negative, the electric fields would look like this, coming out from the ground electrodes going into the RF electrodes. And when the RF electrode potential is positive, it will be the opposite. The electric field will look like this. When the RF electrode oscillates between positive and negative, the electric potential at the center would oscillate between these 2 potentials. And if you carefully calculate the trajectory of an ion, it will follow on this kind of time-varying potential. It shows that the ion will always be attracted to the center position. So this kind of potential is called pseudopotential, and with this pseudopotential we can trap an ion in the center of these electrodes. This is called pole trap. And there are some ways to realize the pole trap. Instead of making the electrodes with rods, the electrodes are often made as blades because it can create a more intensive electric field at the edge with the same level of voltage compared to the rod trap. Or you can also fabricate a chip to create electrodes, having the RF electrode here and here, and DC electrode
here, instead of ground electrodes. The electric field for pseudopotential is created like this, similar to the ones in other conventional traps. This kind of chip architecture has advantages in that the electrodes are aligned more accurately compared to the hand-aligned blade traps, and it's more scalable to have more and more qubits because you can precisely add additional chips next to the original one, which is possible because these are precisely fabricated chips. So we use this chip trap architecture for ion trap quantum computing. So here is a schematic of a fabricated chip. I'm not an expert in fabrication, so I'll just show you the figure and go through. The electrodes are made of aluminum or gold, and there are oxide layer under the electrodes and metal layer under it, and then silicon substrate at the bottom. There are RF electrodes here, and inner DC electrodes here, and outer DC electrodes here, and RF inner and outer. The outer DC electrodes are segmented in many pieces to control the position of the ions precisely and the amount of the electron field precisely. And here is a real photo of our trap chip. The electrodes are all in this small area at the center, and the other structures are there to deliver the voltages from outside to the inside of our chip electrodes. We made a chip, and now we need some basics of optics and atomic physics to trap and cool ions. Here is a schematic of trapping and cooling of ytterbium ions. We need to put ions in and the chip in a vacuum chamber because the quantum state will be easily destroyed just by colliding with the molecules in the air. We apply voltages to the electrodes on the chip to create an electric field and put in laser beams having 369 nanometers and 399 nanometers to ionize the ytterbium ions. Here is the energy level. And then turn on the ytterbium oven. The oven shoots ytterbium atoms to the trap area. The ytterbium atoms now become ions in the trap area. We now need to cool the ions using 369 nanometer laser and 935 nanometer laser. 369 nanometers is a transition line of the ytterbium ion, and if you tune the frequency of the laser slightly lower than the resonance, then only the ions that are moving towards the laser beam observe slide by Doppler effect and then lose some momentum. When the ion emits the light, it emits to all directions, so the momentum is not increased. Repeating this, the ion slows down or loses temperature. Sometimes the ion falls in another state, which doesn't observe 369 nanometer laser. Here is the level. And in that case, the 935 nanometer laser repumps the ion to the original 369 cyclic state. By this cooling process, the ions are cooled in the trap and remain for a long time. So here are some photos of the vacuum chamber and other setups and a trapped ion. The chamber has an ultra-high vacuum of 2 times 10 to the minus 11 torr, and a trap chip is set up inside the chamber here. And here is the chamber, and here is a helical resonator for trap RF amplification. And then 369 nanometer cooling beam
goes into this direction, and 399 nanometer ionization beam and 935 nanometer ripple beam goes into this direction. And here is an imaging lens to collect the fluorescence from the ion, and we use an EMCCD camera for imaging. And then we use a PMT photo multiplier tube to detect the quantum state. And this is the actual video for our ion imaging. And then after we trap and cool an ion, we control the qubit states of the ion with a microwave field. Here are the energy levels of ytterbium ions, and here is the 369 nanometer transition, and we use these two states as a qubit because they have a long lifetime. And the transition frequency is about 12.6 gigahertz. So we shoot 12.6 gigahertz electromagnetic wave to the ion with a microwave horn. But the ion is usually in a random state, so you cannot see the transition when you apply the microwave. So we first need to initialize or prepare to the zero state of the qubit. And then after the microwave operation, we detect the quantum state of the ion. So here's how we can initialize and detect the quantum state. First, initialization. It's just simple. We just tune the 369 nanometer laser to this green transition from f equals 1 state to the excited state. Then the ion decays to the f equals 1 state or f equals 0 state. If it decays to the f equals 1 state, it's excited by the laser again. If it decays to the f equals 0 state, nothing happens and it just stays. If you repeat this again and again, then the old population will be eventually in the zero state. This is how initialization or state preparation is done. And detection is simpler. We just tune the laser to this green transition from the ground state f equals 1 state to the excited f equals 0 state. Then the population that was first in f equals 1 will always in the cyclic transition, back and forth. On the other hand, the population that was first in f equals 0 state will just remain. The one state repeatedly makes fluorescence going back and forth, so it will always be found bright. On the other hand, the zero state will always be found dark. So in this way, we can distinguish which state the qubit will be in. So this is how detection works in ion trap. And here's our result of initialization, microwave transition, and detection histogram. The first plot shows the histogram of detection signals. The x-axis shows the PMT signal, which is how bright was the ion, and the y-axis shows the number of cases for each brightness. You can see that almost all signals were dark, which is a zero signal, which shows that the initialization or state preparation is working well. The second plot shows the microwave transition. If you apply microwave of qubit frequency, the state of the ion moves back and forth between 0 and 1 state. And this is called Rabi oscillation. So as you can see, our Rabi oscillation shows good oscillation quality
and which has an amplitude of about 0.9952, and then it shows a good coherence of operation. And the last plot is a signal histogram of all data. So the zero signal is what you get from detecting the zero state, and the rest is from the one state having some distribution. So here you can see the signals of zero state and one state are well separated, which is good for detection accuracy. However, microwave is not enough for quantum computing with multiple ions because first, due to its long wavelength, which is in centimeter scale, microwave alone cannot address individual ions of spacing around 5 micrometers. And second, a major method for ions to interact with each other is using motional modes of them, and microwave cannot control the motional modes. So we instead use a transition called Raman transition with two laser beams that have frequency difference of the cubic frequency, which resolves the two problems. So here is a schematic of our setup for Raman transition. We need two laser beams, so we decide the beam here, and then we tune the frequency of the two beams with device called AOM here and here, and they go into the chamber here and here. And then we detect the cubic states of the ion with the PMT by the same method. This is just a circuit for fixing the frequency difference of the laser beams. And here is a photo of our actual setup. The laser beam comes out here and are divided here, and the frequency tuned here and here, and they go into the chamber here and here, and the detecting PMT is somewhere here. The first thing we did was Raman transition with co-propagating beams, which means the two beams are incident in the same direction. We cannot use this configuration for quantum computing because we need to control the motional modes of the ion chain, and co-propagating beams have small momentum difference, delta K, so they cannot do that. But we can still control the cubic states of the ions with this configuration, and we can diagnose the set of status, such as alignment of the beams or frequency tuning of the lasers, so we use this. And it shows Rabi oscillation, which looks like this, which is a bit worse than the microwave transition, but yet it shows a decent level of coherence. The next thing to do is to operate Raman transition with beams with a large delta K, the momentum difference. This is required because the quantum states of ions consist of cubic states and motional state, and to make interaction between ions, we need to be able to control the motional state. And to control the motional state, we need beams that have momentum difference, delta K, which is large. So the detail of the control method is quite complicated to explain in this talk, so let me just skip all the details. Anyway, we chose a counter-propagating configuration of the beams, which means that the two beams are incident from the two opposite directions. This configuration enables controlling of motional states, but it's also much affected by motional and electrical noises. So the Rabi oscillation looks like this. It still shows oscillation, but again, a bit worse than in the co-propagating scheme. But it's actually quite an improved result compared to our previous results from
several months ago, and we still need to improve the coherence more to actually implement 2 qubit gates. So we expect that we will have better coherence and high fidelity gates in the future by some additional techniques such as sideband cooling. So this was my talk, and thank you very much for your attention. If you have any question, please feel free to ask. Thank you. Thank you, Dr. Wuchun. I'm not used streaming the Zoom yet. I'm not sure. I'm watching. But thank you very much for your talk. I think is there are questions? Yes, I think there's already 2 questions. Yeah. We'll put that in the chat, but we'll read it out loud as well. Okay, so the first question is what are the advantages and disadvantages for ion trap-based quantum computer compared to atom-based? So compared to the neutral atom-based, I think the advantages come from the fact that we trap ions with electric fields. So electric fields are much than the optical traps in neutron atoms. So we have a low chance to lose our ions. So we can trap them for a much longer time. So that I think that could be an advantage. And disadvantage also comes from the same fact. I mean, they are trapped by electron fields, so electric fields, so a lot affected by the electric field noise. So it decreases the accuracy of the quantum gates. So I think that's the advantage and the advantage. And then the second question, is there any company currently building and implementing ion trap quantum computers? Yes, there are companies currently building and implementing ion trap. So the most well-known companies for ion trap are IonQ and Honeywell. So started in the university labs, and now the professors and researchers from the university are moved to the companies and actually implementing the architecture in the companies. Yes. That's great. Thanks, Ujun. I also would like to add that IBM, our sponsor for this event, also have a partnership with IonQ. And yeah, I just want to add that. And IBM is also investing on both superconducting and IonQ, as they are both very prominent candidates for quantum computing. So I will, there's another question in Vietnamese, I will translate it to you. So what is the relation between the number of ions and qubit, and what is the success rate of this method?
Hi, Woo-jun, can you hear me? I'm sorry. Can you say it again? Yeah, there's another question in Vietnamese. Yeah, there's another question in Vietnamese, which is, what is the relation between the number of ion and qubit, and what is the success rate of this method? What is the relationship between ion and qubit? The number of ion and qubit, which I guess the number of ion is the number of qubit, right? I mean the relationship between the number of ions and number of qubits, maybe? Yeah, I think that's what they asked. I think. Yes. Yes. So yeah, we use ions to implement qubits, and usually, so basically one ion. So one qubit is implemented in one qubit, one ion. So usually they are one-to-one matching, but if you cannot fully control all the ions, then the number of qubits could be less than the number of ions. And also, in terms of interactions, if you cannot use interactions between among all the ions, then maybe the number of qubits, we would say the number of qubits is less than the number of ions. And what is the success rate of this method? Usually, the best results from the university and companies, the fidelity, so the accuracy of a single qubit gate is known to be like 99.9% or greater than that. And that could be the success rate, I think. Okay, I'm allowed to translate your answer in Vietnamese. Woo-jun có trả lời rằng là mỗi một ion thì tương đương với một qubit, vậy thì số lượng ion trong dãy ion sẽ tương đương với số lượng qubit trong dãy qubit. Điều đó tất nhiên là chỉ khi chúng ta có thể hoàn toàn nghĩa là điều khiển mỗi ion, nhưng mà tùy thuộc vào những cái thí nghiệm, nhiều khi mà những cái ion mà ở bên rìa hay là những cái ion mà không tương tác thì chúng ta sẽ không tính đến. Và nhưng mà nói chung là số lượng ion mà có thể bẫy được chính là số lượng qubit. Tỷ lệ thành công của phương pháp này thì là 99, tỷ lệ thành công, độ chính xác của phương pháp này là 99,9%, và tỷ lệ thành công không rõ là nói về cái gì, nên mình nghĩ là độ chính xác của nó là 99,9%. Còn yeah, I would like to ask a question as well. So we were talking about the number of qubit, number of ion, right? So how much ion can you trap in your array? How could the ion trapped in? No, how many ions? Sorry, how many ions usually people trap in a single ion trap? Yeah. Trap as many as atoms I could. I think I can trap as many as 50 or something atoms in ion trap, and then for scalability, the other groups are developing some structures to add ion traps together modularly. So I think we can trap more atoms in those ways. Right. Are there any other questions? I don't see any other questions, but I think I'm translating your questions in Vietnamese now in the chat so everyone can understand. I'm doing the same thing. Oh, great. Yeah, but we're also on the top of the hour, so thank you very much, Woo-jun, for your sessions, your talk, and also your answers. I guess it's a good time for us
to move into our next talk. Thank you very much. Thank you. Thank you, Jun. So Tiên tôi xin cảm ơn ban tổ chức đã tạo ra một sự kiện rất là thú vị cho cộng đồng những người quan tâm đến tính toán lượng tử. Hôm nay tôi xin trình bày về qubit siêu dẫn. Nó là một loại qubit mà nhận được rất nhiều sự quan tâm trên thế giới. Tôi sẽ trình bày về nguyên lý hoạt động của nó và hiện trạng và những cái nghiên cứu trình bày về nguyên lý hoạt động của nó đây. Và thì mọi người có thể thấy ở trong hình trạng đây là một cái máy tính lượng tử của Google nghiên cứu trong về nguyên lý hoạt động. Trên thực tế thì cái chip định toán có thể thấy ở rất bé ở đây là bé tí vì nó được chế tạo từ công nghệ nano. Toàn bộ phần còn lại bên ngoài này, những cái màu vàng màu trắng to đùng này là cái tủ lạnh. Nó là một cái thiết bị làm lạnh rất sâu tới khoảng gần 0 độ tuyệt đối. Cụ thể là cái con chip Sycamore này phải ở khoảng độ 10 mK. Còn lại những cái đường màu trắng là đường dẫn các vi sóng đi xuống để điều khiển và đo đạc trạng thái của cái con qubit nằm ở giữa này. Thì mọi người cũng biết là cái qubit thì có rất là nhiều nguyên tắc để có thể chế tạo ra, giống hệt như là một cái bit cổ điển. Mình quan tâm nó là một cái thiết bị mà có hai cái trạng thái là 0 và 1. Thì bất cứ cái gì mà có hai trạng thái thì đều có thể được để sử dụng tính toán được. Thì mọi người cũng biết là cái thiết bị phổ biến nhất và hiện tại là gần như cái duy nhất mà được con người dùng là transistor, có hai trạng thái 0 có dòng điện hoặc 1 hoặc là có dòng điện. Tuy nhiên thì có rất là nhiều các cái loại bit khác, ví dụ như là dùng bàn tính này, dùng đồng xu 01, dùng rất nhiều thứ khác. Thì tương tự như vậy, ở cái thời điểm này của công nghệ điện tử, mọi thứ vẫn còn rất sơ khai, cho nên là chúng ta chưa có một cái lĩnh vực công nghệ nào mà thực sự dẫn đầu. Nó là những tiềm năng nhất để có thể thắng thế là tôi sẽ là cái qubit tốt nhất. Thì ở trên thế giới thì có rất là nhiều hướng nghiên cứu khác nhau, ví dụ như là dùng các cái sai hỏng, các cái chỗ trống ở trong một cái mạng kim cương, hoặc là dùng photon như của công ty Sanadu, một cái startup rất nổi tiếng ở Toronto, Canada, hoặc là dùng trường điện tử để bẫy lại các cái nguyên tử ion ở một cái vị trí, và thông qua đó thì điều khiển và đo đạc nó, sử dụng các cái tham số của cái nguyên tử và cái trạng thái của nguyên tử đấy như là giá trị 0 và 1 của qubit. Thì công ty nổi tiếng nhất ở trong lĩnh vực bẫy nguyên tử, bẫy ion này là IonQ, thì gần đây cũng đã IOP được 2 tỷ đô. Ngoài ra thì còn rất nhiều công nghệ khác, như là dùng marijuana của công ty Microsoft, hoặc là dùng electron spin, hoặc là spin của nguyên tử. Thì những cái hướng spin này rất là mạnh ở Sydney chẳng hạn, và chúng nó hoàn toàn có thể, đây cũng hoàn toàn có thể là hướng của máy tính điện tử trong tương lai. Và cái hướng mà chúng ta sẽ tập trung vào hôm nay trong buổi nói chuyện này, đó là hướng về qubit siêu dẫn. Thì ở đây tôi sẽ trình bày về hai cái hai cái loại qubit từ thời sơ khai ban đầu. Nhưng mà đầu tiên thì trước tiên thì chúng ta sẽ phải đảo qua là như thế nào là siêu dẫn. Thì trạng thái siêu dẫn là trạng thái của một tập hợp tất cả rất nhiều electron. Tức là ở trong kim loại hoặc ở trong vật rắn có bao nhiêu electron, thì bình thường thì mỗi electron đi một hướng. Khi mà ở nhiệt độ cao, ở nhiệt độ phòng thì mỗi electron chạy một nẻo, giống như trong chuyển động ngẫu nhiên thôi. Nhưng mà khi mà mình làm cho chúng nó chuyển động chậm lại, lấy bớt năng lượng ra khỏi chúng, làm cho nhiệt độ nó không phải là tham số thống trị trong cái vật rắn nữa, thì dần dần các cái tính chất bản chất của chúng nó lộ ra, các cái tính chất lượng tử nó bộc lộ ra. Thì cái vật liệu mà tốt nhất ở trên mà tự nhiên trao cho chúng ta đấy là nhôm. May mắn là nó là một loại vật liệu rất phổ biến. Nhôm là một cái vật liệu mà khi mà siêu dẫn ấy, thì có rất nhiều electron cùng nhau ngưng tụ trở thành một cái vật thể lượng tử. Tất nhiên là ví dụ chúng ta có vật liệu siêu dẫn nhiệt độ cao
thì khi mà ngưng tụ thì chúng trở thành một cái chúng cũng ngưng tụ lại thành một cái vật thể lượng tử. Những cái vật thể lượng tử nó nhỏ thôi, nhỏ là nháy nháy nhé. Chúng ta không thể nói quá định lượng ở trong một bài nói chuyện như thế này được. Nhưng mà cái electron nó ngưng tụ lại trở thành một trạng thái. Ví dụ như ở trong siêu đại vật cao thì electron ngưng tụ ở trong một cái mạng hai chiều. Nhưng mà ở trong nhung thì toàn bộ electron ở trong cái kim loại đó đều ngưng tụ trở thành một cái vật thể lượng tử. Và đây chính là cái vật thể lượng tử mà chúng ta sử dụng để làm qubit. Vật thể lượng tử này do chúng được tạo thành bởi rất nhiều electron cho nên chúng có điện tích rõ ràng, cũng có thể tạo thành dòng điện. Và chính đấy là cái điều thú vị của vật liệu siêu dẫn. Chúng ta điều khiển dòng điện là dễ nhất vì chúng ta có rất nhiều các loại máy khác nhau. Nhìn xung quanh chúng ta rất nhiều loại máy điện. Các loại máy điện đặc thù cũng khá là phổ biến. Ví dụ như dùng trong viễn thông điện tử, tính toán bình thường, thì chúng ta ngay lập tức có thể lấy tất cả những cỗ máy đấy dùng để cố gắng điều khiển một cái miếng nhôm được thiết kế theo ý chúng ta. Đấy là cơ bản của qubit siêu dẫn. Ở đây chúng ta nhìn thấy hai loại qubit siêu dẫn từ đời đầu. Ở bên hình bên trái là qubit đầu tiên trên thế giới được chế tạo ra bởi Nakamura vào năm 2000. Thì Nakamura làm như thế. Đây, cái qubit này là cái lõi của nó, cái trái tim của nó chính là cái chỗ mà được ký hiệu bằng chiếc box này, nơi con chuột nó đang chạy này. Tôi đang chỉ ra đây. Thì ở trong cái box này nó được kết nối với một cái reservoir, tức là một cái miếng kim loại rất to, nó đóng vai trò như là một cái nơi trữ electron. Nó có quá nhiều electron, có thể có đến hàng tỷ electron, mình cũng không rõ lắm. Nhưng mà cái phần box này thì rất nhỏ. Phần box này thì cỡ nanomet, thông thường cỡ khoảng độ 50 nanomet. Thì cái box này nó có chứa một số hữu hạn electron, chẳng hạn như 1000 electron. Nhưng mà vấn đề cái thú vị của box này là vật lý lượng tử là cho thấy là con mèo Schrödinger nó là hoặc là sống hoặc là chết, chúng ta không biết cho tới khi chúng ta đo nó. Đây là trạng thái chồng chập lượng tử, trạng thái chồng chập của một cái vật thể lượng tử. Thì cái charge qubit này, cái qubit về điện tích ấy, nó sử dụng điện tích làm biến lượng tử. Và cái biến lượng tử này, số lượng điện tích ở trong cái box này nó là không xác định, nó là chồng chập. Ví dụ như là nó có thể có 1000 hoặc là 1002 electron cùng lúc, mình không biết nó là có bao nhiêu cho tới khi mình thực sự đo nó. Hoặc là bên này, đây là một cái vòng dây. Thì chúng ta biết là nếu một vòng dây kim loại bình thường mà có một dòng điện, thì nếu mà chúng ta đặt từ trường vào thì dòng điện sẽ chạy trong vòng dây, từ trường vuông góc. Thế thì cái vòng dây này được làm được từ nhôm và làm lạnh nó xuống cái nhiệt độ mà cả cái bánh nhôm đấy ở trạng thái siêu dẫn, tức là toàn bộ electron trong cái bánh nhôm sẽ ngưng tụ trở thành một trạng thái lượng tử. Thế thì khi mà dưới ảnh hưởng của từ trường thì cái dòng điện ở trong cái dây dẫn này nó sẽ chạy hoặc là theo chiều từ trái sang phải, hoặc theo chiều trục trận trên cái đồng hồ, hoặc là theo chiều ngược trên cái đồng hồ cùng một lúc. Chúng ta không biết là hiện tại của nó đang chạy theo chiều nào. Khi chúng ta đo ra 50% nó chạy theo chiều kim đồng hồ, 50% nó chạy theo chiều ngược chiều kim đồng hồ, và chúng ta không biết. Giống hệt như con mèo Schrödinger nửa sống nửa chết. Thì cái biến lượng tử ở đây chính là dòng điện chạy qua trong cái cuộn dây này, trong cái vòng dây này, và chiều của dòng điện thì là không rõ ràng. Chiều của dòng điện là biến lượng tử, do đó nó có thể bị chồng chập, do đó nó có thể chạy theo cả hai chiều cùng một lúc. Đây là điều không thể xảy ra trong thế giới cổ điển. Giống như ở trong cái box kia, chúng ta có thể có 1000 hoặc là 1002 electron cùng một lúc, không thể xảy ra trong thế giới cổ điển. Trong thế giới cổ điển chỉ có thể 1000 electron hoặc là 1002 electron. Đo là ra như thế. Nếu chúng ta đo ví dụ trạng thái nó là 1000 electron mà chúng ta ra 1002 thì có nghĩa là phép đo chúng ta bị sai. Nhưng trong thế giới lượng tử, chúng ta làm phép đo dù tốt như thế nào ở trong nữa thì vẫn đưa ra 50-50, và chúng ta không thể giải thích được điều này trong thế giới cổ điển. Thế thì cái nhược điểm của qubit siêu dẫn ấy có thể nhìn thấy ngay là như thế này. Thứ nhất là nó đòi hỏi một cái nhiệt độ quá thấp. Nó đòi hỏi nhiệt độ siêu dẫn của nhung là 1 độ K, 1,2 độ K. Chúng ta cần phải khoảng độ 10 lần nhỏ hơn nhiệt độ siêu dẫn đấy thì mới có nhiều electron nó ngưng tụ trở thành một cái vật thể lượng tử. Chứ nếu mà không thì xung quanh nó vẫn có nhiều các electron tự do khác nữa, nếu mà nhiệt độ nó hơi cao một chút.
cho nhiệt và đòi hỏi cái nhiệt độ rất thấp này. Đấy là lý do tại sao mà máy tính của Google cần cả một cái cỗ máy làm lạnh nó đủ để chứa cái chip qubit nằm ở giữa. Máy IBM cũng thế, máy Rigetti cũng thế, bất cứ một máy nào sử dụng công nghệ siêu dẫn đều là như thế. Toàn bộ máy siêu dẫn, máy tính siêu dẫn ở trên thế giới hiện tại chỉ sử dụng nhôm. Nhôm là vật liệu siêu dẫn tốt nhất ở trên đời. Chúng ta có trì, chúng ta có niobium, có tantalium, có đủ mọi thứ, nhưng mà chỉ có nhôm là tốt nhất trên đời. Cái thứ hai nữa là đây là các vật thể nhân tạo, cho nên là chúng nó chịu rất nhiều ảnh hưởng từ nhiễu ở xung quanh. Và cái thứ ba nữa là đây là các cái vật thể mà do chúng ta vẽ ra. Chúng ta tưởng tượng ra chúng là chúng ta vẽ mạch, y hệt như chúng ta thiết kế một ngôi nhà, y hệt như chúng ta vẽ ra cái ghế, chế tạo ra cái bàn. Thì các cái mạch điện siêu dẫn này chúng ta cũng vẽ ra. Và khi vẽ ra thì cái công nghệ nano là công nghệ ở trên mặt phẳng của đế silic, nó là một công nghệ hai chiều, do đó cái tính kết nối của nó rất là kém. Chúng ta có thể đặt được hai cái qubit ở trên mặt bàn và chúng ta vẽ một cái mạch, vẽ một cái đường dây kim loại để nối chúng lại, và do đó thì chúng sẽ có thể entanglement, có thể vướng víu với nhau được. Nhưng nếu chúng ta có 100 qubit chúng ta đẩy ra mặt bàn thì chỉ có những qubit ở sát cạnh nhau chúng ta mới có thể vẽ được cái đường liên kết để chúng nó kết nối với nhau. Những qubit ở quá xa thì không có cách nào để liên kết chúng nó được, do đó chúng ta gọi cái qubit siêu dẫn này là partial connectivity. Chúng có liên kết với nhau, có vướng víu với nhau, nhưng chỉ khi chúng ta cung cấp cho chúng phương tiện, một cái cầu nối để chúng tương tác với nhau. Điều này là khác so với photon hoặc là nguyên tử ion hoặc là ion. Cái ví dụ như là máy tính ion của IOQ chẳng hạn, thì khi mà chúng ta đặt 20 ion sát cạnh nhau thì chúng do tự nhiên sẽ tự trao cho chúng cái năng lực liên kết với nhau, entanglement. Và do đó thì toàn bộ các qubit là entanglement với nhau, được vướng víu với nhau, 20 qubit cùng vướng víu với nhau. Do đó cái năng lực tính toán của máy ion là full connectivity, đó là 2 mũ n với n là số qubit. Trong khi đó thì máy tính lượng tử siêu dẫn chỉ liên kết với những anh ở gần nhau thôi. Những anh ở xa là sẽ phải thông qua những cái cách điều khiển đặc thù. Nó không hiển nhiên, nó không tự nhiên mà có. Thì đây là nhược điểm của máy tính siêu dẫn. Nhưng bù lại nó có những ưu điểm gì? Thứ nhất là đây là các cái nguyên tử nhân tạo. Nói là nguyên tử bởi vì nó có hai trạng thái không một, trạng thái cơ bản, trạng thái kích thích giống hệt như nguyên tử hydro, trạng thái cơ bản và trạng thái kích thích. Hai trạng thái hoặc là có n trạng thái cũng được, thì chúng ta cứ coi là hai trạng thái thôi. Thì chúng ta có thể hoàn toàn thiết kế theo bất cứ nào chúng ta muốn. Ở đây nhìn thấy hai cách thiết kế cùng là vẽ ở trên một tờ giấy thôi, đúng không? Cùng là cầm bút vẽ ra, sau đó thì thiết kế ở trên đế silic, nhưng mà chúng hoạt động hoàn toàn khác hẳn nhau. Một cái sử dụng dòng điện, một cái sử dụng số electron, và hình dáng của chúng trông cũng rất là khác nhau. Thế thì nó chỉ bị giới hạn bởi trí tưởng tượng của chúng ta, chứ còn thì chúng ta hoàn toàn có thể thiết kế nó bất cứ theo cách nào chúng ta muốn. Cái thứ hai là cái công nghệ chế tạo những cái mạch điện ở trên đế silic này. Đây chính là công nghệ chế tạo chip, chế tạo máy tính, điện thoại, những thứ công nghệ nano đem lại cho cuộc sống phồn vinh của chúng ta bây giờ. Cái công nghệ đây là công nghệ thuộc loại mạnh nhất trên thế giới, tức là nó có thể chế tạo 10 tỷ điện thoại mà mọi người có hiện nay, là cỡ khoảng độ 10 tỷ chip, 10 tỷ cái transistor ở trong cái chip bé tí, bé hơn cái đầu ngón tay út, mà nó có 10 tỷ transistor. Thì ở đây cũng thế, cái công nghệ chế tạo qubit siêu dẫn là hoàn toàn tương thích với cái công nghệ mạnh nhất của chúng ta đang có, do đó chúng ta có rất nhiều công cụ để chế tạo nó ra theo cách nào chúng ta muốn. Nó khác với cả drop ion với photon là cái công nghệ đấy nó không thực sự, nó có những cái đặc thù riêng mà mình không sử dụng hoàn toàn là công nghệ nano. Tiếp theo là sử dụng điện. Chúng ta sử dụng điện để điều khiển qubit siêu dẫn, chúng ta sử dụng điện để chúng ta đo điện ở trên qubit siêu dẫn, và do đó chúng ta có thể sử dụng được rất nhiều các loại máy điện có xung quanh. Đo điện là dễ nhất trên đời, nó dễ hơn nhiều so với đo ánh sáng hoặc là đo từ. Trong spin qubit là đo từ, trong photon thì đo ánh sáng. Những phép đo thì rất là không chính xác, đo đơn photon là cực kỳ phiền. Ví dụ như có thêm một điều nữa là đây là các cái vật thể lượng tử, vật thể bằng điện, cho nên là cái điều khiển nó rất là nhanh. Thông thường một cái ghét đặt lên nó bật tắt hoặc là trồng chập
một cái gate mà ra lệnh cho cái qubit là hãy trông chập đi, nó chỉ xảy ra trong thời gian là 1 nano giây, cỡ nano giây, rất là bé, rất là nhanh, thậm chí nhỏ hơn nano giây. Thì cái điều này nó khác so với cả các loại qubit khác. Ví dụ mình muốn xoay một nguyên tử thì cái nguyên tử nó nặng, nó xoay rất là khó. Điều khiển cái nguyên tử thông thường phải cái xung nó cỡ khoảng độ micro giây, so sánh với cả xung của qubit siêu dẫn cỡ nano giây, tức là mình có thể làm được 1000 xung, sau đó so sánh với cả IonQ thì chỉ được 1 xung trong cùng một đơn vị thời gian. Thế thì tại sao lại là qubit siêu dẫn? Thì qubit siêu dẫn nó có những cái ưu điểm của nó, ví dụ được chỉ ra bởi Di từ khoảng độ 20 năm trước rồi. Thì trong đó thứ nhất là nó có thể scale up, tức là có thể chế tạo một số lượng lớn, bởi vì chúng ta sử dụng công nghệ nano. Cái thứ hai là có thể khởi tạo nó một cách dễ dàng. Qubit có thể khởi tạo dễ dàng, đây là một điều rất là quan trọng. Bởi vì là chúng ta biết là trước khi chúng ta tính toán ấy, thì đầu vào phải rõ ràng, sau đó chúng ta trải qua một loạt các cái thuật toán nọ kia thì chúng ta có một cái đầu ra. Nhưng mà nếu mà đầu vào mà không rõ ràng thì chúng ta không thể biết đầu ra là gì. Thì bây giờ làm thế nào để biết được cái đầu vào, trong khi đó thì con mèo Schrödinger chẳng biết gì cả cho tới khi chúng ta đo. Làm thế nào chuẩn bị tất cả mọi thứ ở không. Thế thì qubit siêu dẫn có thể chuẩn bị rất là rõ ràng và đơn giản cho tất cả về trạng thái ground state. Tiếp theo nữa là qubit siêu dẫn thì có một cái thời gian sống đủ dài. Tất nhiên là thời đầu tiên thì qubit siêu dẫn sống ngắn lắm, khoảng độ vài chục chu kỳ là chết rồi. Nhưng hiện tại thì nó sống được cả triệu lần, rất là dài. Tiếp theo nữa là phải có một cái bộ cổng đầy đủ để có thể thực hiện bất cứ một cái tính toán nào chúng ta muốn. Chứ nếu mà cái hệ qubit đấy chỉ có một vài cổng thì không thể làm được một bài toán bất kỳ. Ngoài ra thì phải đo đạc dễ dàng, đo điện là dễ nhất. Bây giờ chúng ta nhìn vào cái qubit siêu dẫn của Nakamura. Cái qubit đầu tiên, thời đầu tiên là qubit dễ hiểu nhất. Về sau thì nó liên quan với các kiến thức về vi sóng, nó sẽ khó mô tả hơn, mình sẽ khó tưởng tượng hơn. Thì ở đây mình tưởng tượng trực giác luôn là trong cái box này có thể có ví dụ như n hoặc là n cộng 1 cặp electron. Đó. Thế thì mình dùng cái punch case này, mình điều khiển nó là hoặc là 0 hoặc là 1 hoặc là chồng chập giữa 0 và 1. Thì cái cách nhìn của mình là như thế này. Đầu tiên nhất là cái gate này, cái trục này. Đầu tiên là cái gate này đặt ở cái trạng thái là chắc chắn là 0 thì mình đo ra chỉ ra 0. Thế sau đó cái gate này đặt ở cái trạng thái hiệu điện thế mà chắc chắn là 1 thì mình đo chỉ ra 1. Nhưng tất cả các giá trị ở xung quanh này mình đặt một cái gate này nhé. Thế sau đó mình chờ một lúc mình mới đo. Chờ một lúc mới đo ra giá trị này. Chờ một lúc mới đo ra giá trị này. Chờ một lúc mới đo lại ra giá trị này. Thế tức là mình đá vào cái mình đá vào cái box này một cái này. Đầu tiên là cái box này có 1000 electron. Mình dùng cái punch này cung cấp một cái hiệu điện thế vào đây, mình đá cái box một cái. Cái box này electron được đi ra. Nhưng mà mình không biết electron được đi ra hay không. Nó đi ra theo cọc bởi vì nó là siêu dẫn. 2 electron cùng một lúc. Thì nó có thể đi ra, có thể không. Giống như con mèo có thể sống, có thể chết. Mình không biết. Nếu mình đóng cái gate này lại, mình chờ một lúc mình đo. 1000 electron, sống lúc sau mình đo y hệt như thế lại 1002 electron, sống lúc sau lại đo lại y hệt như thế lại 1002 electron, rồi lại 1000 electron. Thì cứ thế thì mình đo thành một cái đồ thị nó trông như thế này. Đồ thị này nó gọi là Rabi oscillation, tức là cái đồ thị, cái xác suất của nó sẽ là 0 hoặc là 1. Thế thì cái mà tượng trưng cho cái thời gian sống ấy là cái độ giảm của cái biên độ này. Ở đây mình lấy một cái đồ thị mà nó thuộc về một cái thí nghiệm khác, nó thì nó giảm rất là nhanh. Ở đơn vị trên trục này nó cũng không thuộc về cái thí nghiệm này. Cái thí nghiệm này nó chỉ tầm nano giây thôi, chứ không phải là micro giây như thế này. Nhưng mà ở đây mình muốn nói là cái thời gian sống ấy, cái thời gian sống là nó sẽ giảm dần như thế này. Với qubit siêu dẫn bây giờ ấy, thì khi mình nhìn thấy một cái Rabi oscillation này, mình nhìn gần như không thấy độ giảm. Nó giảm theo khoảng độ 100.000 lần dao động như thế này nó mới giảm. Vậy thì thời gian sống của cái qubit Rabi oscillation nó xảy ra trong nano giây thì nó sẽ last, nó sẽ sống đến tận khoảng độ 100 micro giây và thậm chí là 1 mili giây, sau đó thì nó mới chết. Thì rõ ràng là đây là một điều rất là tuyệt vời. Đấy chính là lý do mà tại sao mà qubit siêu dẫn được nhiều người sử dụng như thế, dễ sử dụng và sống đủ dài. Thì cái qubit đầu tiên của Nakamura ấy, nó có một cái nhược điểm này. Ông ấy đo là đo cường độ dòng điện, ông ấy dùng cái probe này.
nối thẳng ra ngoài. Đấy, nối thẳng ra ngoài nhiệt độ thừa thì rõ ràng cái probe này nó mang lại rất nhiều noise, và do đó là qubit của ông ấy sống được có tí là đã chết rồi. Thế thì 2000 thì Nakamura đề xuất ra cái couple pair box. Chúng ta gọi cái đấy là cái couple pair box của mình, nó là một cái box chứa các cái hạt siêu dẫn, các cái couple pair. Đến năm 2006 ở Yale thì Michel Devoret để sáng chế ra một cái loại qubit mới của là transbone. Thì với mặt cơ bản là bê cái cục của Nakamura vào, đặt trên silic nhưng mà không kết nối nó với bất cứ cái gì cả, chỉ kết nối điện dung thôi với bên ngoài. Tức kết nối điện dung là như thế nào? Tức là mình đặt một cái mạch cộng hưởng bên cạnh và mình không chạm trực tiếp vào nó. Thế thì nhiễu loạn bên ngoài có thể đi ra đi vào nhưng mà không chạm được vào cái con qubit này. Cái qubit nó không kết nối với thế giới bên ngoài, nó chỉ kết nối thông qua cái mạch cộng hưởng. Đúng cái tần số đấy thì qubit nó sẽ rung, không đúng tần số đấy qubit nó sẽ mặc kệ. Và ngay lập tức cái cách thiết kế như thế này, Devoret đặt tên nó là transbone, ngay lập tức tăng thời gian sống của qubit lên khoảng 1.000 lần. Nhưng mà bù lại thì mình không, ở đây mình không tưởng tượng được nó là 1.000 hay 1.002 electron nữa. Cái pin lượng tử ở đây nó không phải số điện tử nữa, nó là một thứ khác, nó lai giữa kiểu vi sóng các thứ, nó hơi phiền phức. Nó vẫn là trường điện tử cả thôi. Từ trước thì 2 electron N hay là N cộng 2 electron thì nó cũng là một cái trường điện tử, nó là thay đổi của trường điện tử của môi trường của qubit. Thì ở đây cũng là cái trường điện tử của cái qubit này nó thay đổi thôi, cũng không có gì khó hiểu cả. Nhưng mà hiển nhiên mọi người cũng hiểu là trường điện tử nó không đơn thuần là một điện tích hay điện tích, nó có thể là những thứ biến thiên. Thế thì ở đây mình nhìn thấy này, cái qubit nó là cái màu xanh green này. Đó, cái transbone qubit ấy nó là cái cục lò xo nó dao động. Đấy. Thì cái trái tim của nó ấy, nó là một cái mạch như thế này, nó là nó là mạch siêu dẫn ở đây. Đấy, cái siêu dẫn nó nằm ở đây như thế này. Để phóng to nó ra thì nó là một cái siêu dẫn bé tí. Thế nhưng mà nó kết nối với cả một cái mạch dao động. Cái mạch này, cái lò xo này, nó kết nối điện dung, tức là không chạm vào nhau nhưng mà kết nối thông qua cái trường điện tử với cái cavity. Cavity ấy mọi người có thể hiểu là nó có nhiều cách thiết kế cavity, chỉ có một đường như thế này thôi cũng là một cái cavity. Nhưng mà để vẽ ra cái đường này thì rất phiền, không đơn giản như nào. Nó là cả một cái lý thuyết mình phải mô phỏng những thứ, nó độ dài này, rồi độ cong này, các thứ đều phải là lambda trên 4. Cái độ cong của cái này với cả cái bước sóng, cái bước ở đây này là phải match với nhau. Đó. Ở đây mọi người nhìn thấy cái đường trắng trắng nó nối. Đây là những cái cầu nối để sao cho cái trường điện tử của cái miếng này giống hệt như trường điện tử ở đây, giống hệt đây. Cái trường điện tử nó phải cực kỳ êm lặng, nó phải là một cái số không độ, thì nó kết nối với nhau để cho cái trường điện tử nó không độ. Thì thông qua nó thì cái qubit này nó mới tức là bất cứ một cái noise nào vào thì đều sẽ bị cái cục to đùng này nó hấp thụ hết, thì nó sẽ không đi vào cái transbone. Thì cái transbone này khi mà ra đời một cái Devoret sáng chế ra, IBM lấy luôn hết cả postdoc của Devoret ở ra cái IBM Q bây giờ. Martini ở bên Google cũng sáng chế ra Xmon. Xmon thì là một cái loại transbone thôi chứ không có gì phức tạp cả. Thì máy tính của Google bây giờ Sycamore thì cũng đều sử dụng Xmon, tức là một biến thể của transbone. Thì đến khoảng độ năm 2010, 2012 rồi đấy thì bắt đầu có ý tưởng về fluxonium. Fluxonium thì rất đơn giản, thay cái kết nối điện dung bằng kết nối điện cảm, thay cái tụ điện bằng một cái cuộn cảm. Cái cuộn cảm này rất là khó chế tạo, không dễ thế nào, bởi vì cái chế tạo nó trên silic. Nó không ở đây tất cả mọi thứ đều trên silic, cho nên nó không giống thế giới bình thường. Mình không vẽ ra một cái lò xo xong bảo có một cuộn cảm được. Trên thực tế thì cái này nó cũng là một cái vật liệu siêu dẫn, chế tạo bằng hàng trăm cái các cái mạch điện sự, các cái lớp siêu dẫn nó đè lên nhau để tạo ra một cuộn cảm đủ lớn. Đó. Thì cái fluxonium này thì hiện tại đang là có thời gian sống lớn nhất trên thế giới, vài trăm micro giây. Cách đây vài năm thì nó là 300 micro giây, thì là kỷ lục thế giới cách đây khoảng 2 năm. Đó. Bây giờ thì là 1 mili giây rồi. Thì làm thế nào để đến được với 1 mili giây? Đây là tương lai, cái này chưa đến 1 mili giây, cái này mới chỉ là những cái ý tưởng rất thú vị. Ý tưởng này như là cái qubit đời mới, một trong những cái qubit đời mới, có rất nhiều loại qubit đời mới. Tôi chỉ trình bày một trong những loại qubit đời mới.
đó là qubit không pi. Thì nó dựa trên một cái sự đối xứng của mạch điện là như thế này. Cái mạch điện hồi xưa ấy thì chúng ta ở trong điện thông thường thì chúng ta có Wisdom bridge, tức là cái mạch cầu. Mạch cầu thì có cái hay này, tức là tỷ số giữa các cái điện trở này, RA, RB với R1, R2 này, nếu mà tỷ số nó bằng nhau thì cái đoạn giữa này nó bằng không, nó không bị ảnh hưởng bởi nhiễu bên ngoài. Dòng điện ở bên ngoài đi ra vào như thế nào thì nó có thể đo theo đoạn thời kia, nhưng mà ở cái đoạn mạch giữa này là rất nhạy, không bị ảnh hưởng bên ngoài, nó bằng không. Và do đó thì chúng ta có thể đo một cái gì đấy trong ngành rất là tốt. Thế thì cái ý tưởng của cái mạch cầu Wheatstone này mình mở rộng ra là bây giờ mình sẽ bọc cái con transport đấy bằng đối xứng của các phần tử mạch điện, và do đó nó sẽ cắt bớt nhiễu đi. Thì có hai loại nhiễu cơ bản. Thứ nhất là cái nhiễu mà do cái con qubit này nó sẽ dần dần chết. Cái qubit thứ hai là do nó defacing, tức là mình không có biệt được giữa 0 và 1 nữa. Thì đây là hai cái đề xuất là cùng nhóm của Jen Koch hoặc là của Hooke đề xuất ra thôi. Hai ông này thì khi mà đề xuất được cái này thì đều là cùng một nhóm cả. Thì ví dụ như đề xuất trong cái bài mà Koch là corresponding author thì ông ấy đề nghị một cái mạch điện đối xứng như này, tụ điện đặt như thế này, cái hình vuông của cái chữ x giữa thì là cái mạch điện siêu dẫn, cái phân tử siêu dẫn, và cái cuộn cảm để như thế này, thì mọi người thấy là hoàn toàn đối xứng. Tất nhiên mình ở đây mình không đo được là charge hay là đo kiểu charge bond nữa, thì sẽ đo bằng những cái mốt khác của trường điện tử. Nhưng mà cái kiểu thiết kế đối xứng này nó tạo ra một cái nó bảo vệ cái mốt mà mình sẽ đo rất là tốt. Ít nhất tính toán lý thuyết cho thấy là rất là tốt. Hoặc là một kiểu thiết kế khác như thế này, Johnson Junction nó nằm đây, hai cuộn cảm nó nằm đối xứng như thế này, và tụ điện nằm đối xứng như thế này. Cái mạch kiểu tam giác như thế này cũng là một cái mạch mà được thiết kế, được kỳ vọng là nó sẽ đối xứng. Tuy nhiên là sẽ bảo vệ cái qubit. Tuy nhiên ý, là cái mạch cầu hoặc là những mạch kiểu như này nó có khó khăn của nó. Khó khăn là như này, các cái phần tử này có giá trị phải bằng tuyệt đối với nhau. Cái điều này rất khó, bởi vì ví dụ như này nhé, cái Johnson Junction, cái mạch siêu dẫn ấy, thông thường mình sẽ chế tạo nó kích thước là ví dụ 50 nanomet. Bây giờ nếu như mình muốn là hai cái Johnson Junction có giá trị bằng nhau tới 1/100.000 lần, tức là cái box mà mình chế tạo ra phải có kích thước là 1/100.000 lần của nhau, tức là giống nhau cho tới kiểu là 50,00001 nanomet. Đây là cái con số đấy mình nói để nhấn mạnh thôi, chứ không chính xác. Thì rõ ràng là chế tạo cực khó, bởi vì hai cái hình vuông mà chế tạo cỡ 50 nanomet khác nhau có một tí thôi, có thể khác nhau 1 nguyên tử, 2 nguyên tử. Điều đấy là gần như là không thể trong công nghệ chế tạo. Nhưng mà dù sao thì đây cũng là những cái chân chế mới, những cái đề xuất rất là mới. Nếu mà khác nhau 1.000 lần thì nhiều khi là cũng đã đủ để bảo vệ, còn nhiễu rồi thì chả cần phải đến 100.000 lần làm gì. Thế thì mình xin tóm tắt lại một cách rất ngắn gọn trong cái khuôn khổ này, chỉ có khoảng độ 20 phút đây này, mình đã quá thời gian rồi. Là cái qubit siêu dẫn từ thời đầu tiên của năm Nakamura đặt ra để tìm ra năm 2000 thì nó có thời gian sống cỡ khoảng độ 1 nano giây. Nhưng mà sau đó thì cái trục này là theo hàm lốc, tức là 1 nano giây này, 10 nano giây, 100 nano giây đến 1 micro giây này. Thì cái đấy nó tăng lên, và cái trục x này là theo năm tuyến tính. Cứ sau vài năm thì cái thời gian sống của qubit sẽ tăng gấp bao nhiêu lần đấy. Đây là những Moore ở trong thế giới cổ điển. Moore phát biểu ra câu này cỡ năm 60-70 gì đấy, mà đến tận bây giờ vẫn đúng, và không chỉ đúng cho bit cổ điển, đúng cả cho bit lượng tử luôn. Cô về xử như này, Transmon khi mới làm ra một cái là 1 micro giây ngay lập tức thì ở Devore. Thế mà máy của IBM bây giờ thì thông thường thì cái máy public chỉ cỡ khoảng độ 10 micro giây. Nhưng mà mình hoàn toàn có thể chế tạo rất đơn giản lên 100 micro giây. Và IBM gần đây thông báo là đã chế tạo được Transmon mà lên tới 1 mili giây. Thì fluxonium khoảng độ 300 micro giây trong một thời gian dài. Đấy. Thì gần đây thì cũng có một số những cái đề xuất mới, ví dụ như là dùng vật liệu mới titanium ở những phần khung cỡ quan trọng. Phần quan trọng nhất, cái lõi vẫn phải là nhôm. Rồi là sử dụng vật liệu mới này, sử dụng các cách thiết kế mới này, rồi sử dụng những cái ví dụ như 2D hoặc 3D, không để nó trên đế silic nữa, cho nó vào trong một cái thiết kế tối ưu hơn, trong một cái hộp 3 chiều chẳng hạn. Thì tất cả những đề xuất đấy đều làm tăng thời gian sống của Transmon, của qubit siêu dẫn.
Thì ở đây tôi xin liệt kê một vài cái máy tính điện tử mà đang nổi tiếng ở trên thế giới gần đây. Cái danh sách này hiện nhiên là không đủ, bởi vì gần đây có thêm một số những cái công ty khác nữa. Thì ví dụ như Inspire dùng Spin này, D-Wave thì dùng cũng là siêu dẫn, nhưng mà nó hơi kỳ lạ. Từ Microsoft thì dùng hiệu ứng Topo này. Thế thì những cái platform màu xanh dương này, màu xanh nước biển này, nó là các công nghệ khác này. Màu đỏ thì là khác hẳn đi, ví dụ là Drop.io hoặc là Photo. Nhưng màu xanh lá này thì mọi người thấy là đại đa số mọi người trên thế giới đã đổ xô vào là qubit siêu dẫn, bởi vì Event Zero Criterion, bởi vì mình thiết kế nó thoải mái, mình đo đạc nó rất là dễ dàng, thời gian sống rất là dễ, thời gian khởi tạo rất là dễ. Thì đấy là những ưu điểm mà làm cho qubit siêu dẫn nó thăng thế, và tại sao chúng ta nhìn thấy rất nhiều màu xanh dương và màu xanh lá ở đây. Và qubit siêu dẫn hoàn toàn tuân theo định luật Morse. Ngay cả qubit do IBM bản thân, những cái subset của cái qubit siêu dẫn và các cái qubit do công ty IBM chế tạo ra cũng tuân theo định luật Morse. Thì đây là những cái mà chúng ta rất là kỳ vọng. Và để chốt lại thì tôi sẽ nói thế này, chúng ta bây giờ có máy tính siêu dẫn để chúng ta lập trình, máy tính điện tử để chúng ta lập trình. Và xin nhắc lại là những cái máy tính đấy chỉ được chế tạo bởi Transmon thôi. Nhưng mà những version khác của nó, dùng vật liệu mới này, dùng không pi này, đang trên đường ra đời. Và rõ ràng là thế giới này là một thế giới rất đáng yêu, và chúng ta hoàn toàn mong chờ có một tương lai rất gần thôi. Sau vài tháng ngành này lại thay đổi, rất có thể là sang năm chúng ta sẽ có Zero Pi qubit để sử dụng. Và đây là một thế giới rất đáng mong chờ. Tính toán điện tử đang tiến bộ với những cái tốc độ rất là nhanh, và có vẻ như là cái ngày có những ứng dụng thực tiễn của máy tính điện tử là không còn quá xa lắm đối với chúng ta. Tôi xin dừng ở đây và xin cảm ơn mọi người. Wow, cảm ơn thầy Hưng về buổi diễn giải. Thầy Hưng giảng hay đấy ạ, làm em muốn đăng ký Summer School năm sau luôn đấy ạ. Hình như có câu hỏi trong YouTube ấy ạ. Dạ. Và thầy cho em hỏi Việt Nam mình đã đủ resource để build máy tính lượng tử chưa ạ? Đầu tiên cho mình hỏi là mình nói tiếng Việt hay nói tiếng Anh nhỉ? Nói tiếng Việt đúng không? Không phân dịch đúng không? Câu hỏi là tiếng Việt, chắc là trả lời bằng tiếng Việt đấy ạ. Ok. Thực ra ấy, thì cái hầu hết các máy tính lượng tử bây giờ được chế tạo ở trong phòng thí nghiệm, và với quy mô của một phòng thí nghiệm ở trường đại học thì nó không bao giờ là lớn cả, cho nên là nói Việt Nam có đủ. Cảm ơn thầy Hưng về buổi diễn giải. Có đủ. Trước rồi xin lỗi, mình tắt đăng ký Summer School năm. Mình tắt tiếng ở YouTube. Và ở quy mô phòng thí nghiệm thì bất cứ một quốc gia nào cũng có khả năng để chế tạo máy tính lượng tử. Mình có thể nghiên cứu máy tính lượng tử. Có điều là nó có phù hợp với các cái chính sách phát triển khoa học, hoặc là có chuyên gia để đủ năng lực, có tập hợp đủ một cái đội ngũ đủ mạnh để có thể xây dựng được máy tính lượng tử hay không. Bởi vì rõ ràng là nó cũng không rẻ. Nếu mà đầu tư một khoản đầu tư không rẻ, khoảng vài triệu đô mà xong rồi lại bỏ sông bỏ biển thì nó cũng lãng phí. Thì do đó thì, và mọi người cũng thấy là cái máy tính lượng tử này nó không phải là một cái to đùng như tàu vũ trụ hay cái gì đấy, nó đòi hỏi rất nhiều nguồn lực. Nó chỉ là một cái mình vẫn gọi là tabletop experiment, tức là những cái thí nghiệm có thể đặt trên một cái mặt bàn, thì nó không đắt một tí nào cả. Và do đó là mình tin tưởng rằng là nếu như mà nhiều người quan tâm, nếu như có nhiều chuyên gia để đủ năng lực có thể triển khai cái hướng nghiên cứu này, thì Việt Nam hoàn toàn có thể, ví dụ Vân có thể xây một cái máy tính lượng tử sử dụng ion trap ion, hoặc là nhóm mình cũng có thể, mình cũng rất tự tin là có thể triển khai những nghiên cứu. Chắc là bước đầu thì chưa thể hoành tráng như kiểu IBM hoặc là những nhà khoa học hàng đầu trên thế giới, nhưng mà cái gì phải bắt đầu từ số 0. Dạ vâng, em cảm ơn ạ. Chắc là thầy sau buổi này là thêm được nhiều học sinh, rồi là
mở rộng được nhóm thí nghiệm ra thành cái nhóm dẫn đầu nước mình, đúng không ạ? Có ai còn hỏi gì nữa không ạ? Thì em có một câu hỏi như này ạ. Thì cái chất dư dẫn này thì phải làm lạnh đúng không ạ? Thì cái sự làm lạnh thì nó có ảnh hưởng gì đến như là kích cỡ hay là độ bền của chất dư dẫn không ạ? Thực ra ấy, cái lạnh là một điều rất tốt, bởi vì mình đều biết là khi mà lạnh thì không có cái gì chuyển động cả, cho nên là một khi mình đã làm lạnh nó xuống thì nó cứ mãi mãi như thế thôi, nó giống như kiểu ở ngoài vũ trụ, nó không tương tác với một cái gì, không có một cái phản ứng gì có thể xảy ra được cả, nó cứ đứng im như thế mãi. Cái mà dễ hỏng nhất ấy, là làm lạnh có đúng quy trình hay không. Để mà làm lạnh được một cái vật liệu từ nhiệt độ bình thường thế này xuống dưới 10 Kelvin này, sau đó đo đạc này, và thông thường khi mình làm thí nghiệm thì mình phải lặp đi lặp lại cái đấy rất là nhiều. Mình cứ làm lạnh xong lại làm ấm nó lên, lại mang ra ngoài, xong lại làm lạnh và nó lên, thì cái quy trình nóng lạnh đấy nó sẽ làm hỏng nhiều, nó sẽ dễ gây hỏng hóc. Chứ còn một khi mà mình đã có một cái máy tính lượng tử đủ tốt và mình xác định là mình sẽ giữ nó ở mãi ở đấy thì chẳng có gì xảy ra cả. Mình nghĩ đấy chính là cách mà các máy tính lượng tử của siêu dẫn bây giờ đang hoạt động. Giống kiểu IBM ấy, là người ta cứ làm lạnh một cái máy tính lượng tử xuống thế thôi, sau đó là cứ để cái nó tự động chạy, hoàn toàn là tự động về máy tính. Máy tính cổ điển thông thường ấy là nó hoàn toàn điều khiển tự động cái máy này, và thậm chí là các chương trình calibration chuẩn hóa lại độ chính xác của máy tính của IBM cũng đều tự động chạy bằng các cái phần mềm cả. Thì mình nghĩ đấy là một cái ưu điểm rất lớn so với cả Trap.io. Mình có thêm một câu hỏi từ các bạn là: chào anh, ở VNU, Việt Nam University đã có dilution refrigerator chưa anh? Câu hỏi từ bạn Trần Ngọc Linh. Chưa có. Bọn mình ở chỗ bọn mình thì hiện tại đang sở hữu một hệ làm lạnh được xuống bằng chu trình làm lạnh thông thường xuống tới 1K, và đây là nhiệt độ lạnh nhất mà mình có thể đạt được ở một trường đại học ở Việt Nam. Tuy nhiên là nhiệt độ này thì chưa đủ để làm máy tính lượng tử, và cái đấy thì bọn mình cũng có những cái dự tính, nhưng mà tất nhiên là nó còn phụ thuộc yếu tố. Do đó thì ở thời điểm hiện tại thì mình chưa có dilution cryostat. Thì ở đây nhất tiện câu hỏi này ấy, mình cũng muốn nhấn mạnh thêm một điều là như thế này. Cái dilution cryostat ấy, nó tức là cái ở đây bạn Trần Ngọc Linh hỏi câu này chắc cũng là chuyên gia thì mới biết là dilution refrigerator. Thì tức là hồi xưa thì dilution refrigerator là chạy bằng heli lỏng thì rất là đắt, bởi vì là heli nó sẽ bay hơi, giống như mình đốt nhiên liệu ấy, đốt phát là hết rồi phải mua. Thì từ khoảng độ năm 2010 thì các cái dilution cryostat là chạy bằng chu trình kín và không tốn heli, chỉ cần cắm điện thôi, chỉ cần trả tiền điện là nó cứ thế, nó ở 10 mK mãi mãi. Thì đấy là một điều rất phù hợp với những đất nước như kiểu Việt Nam, tức là mình không cần phải đốt cái gì cả, mình cứ cắm điện một cái là nó cứ thế nó chạy mãi. Thì cái này cũng là một cái cải tiến về công nghệ mà rất đáng khích lệ, bởi vì nó rất phù hợp với những nước như Việt Nam. Thì mình cũng rất là kỳ vọng là trong tương lai gần thì bọn mình cũng sẽ sở hữu một cái hệ dilution cryostat. Em cảm ơn Hưng. Mọi người còn câu hỏi gì thì mọi người để vào chat nhé. Cảm ơn mọi người. Chị Nhung có hỏi gì không? Thì em định nối theo câu hỏi của bạn hỏi anh về nếu mà Việt Nam mình mà muốn build máy tính lượng tử đầu tiên ấy, thì sẽ là loại máy tính nào anh? Theo về nhóm nghiên cứu của anh ạ. Mình nghĩ rằng là nó sẽ phụ thuộc vào cái nhóm chuyên gia. Ví dụ như là Vân mà về Việt Nam mà thậm chí là mình nghĩ là cái hệ của Vân ấy có khi còn rẻ hơn là một cái dilution cryostat. Nó cũng chẳng rẻ hơn đâu, nó sẽ tương đương nhau. Nhưng mà tức là nếu mà Vân mà về Việt Nam thì hoàn toàn có thể có khi cái máy tính lượng tử đầu tiên của Việt Nam nó sẽ là máy nguyên tử hoặc là ion trap. Nó phụ thuộc vào con người. Mình nghĩ rằng là tuy là máy móc cũng là một trở ngại, tiền bạc cũng là một trở ngại, nhưng mà cái lớn nhất nó là con người. Nếu mà mình muốn làm, nếu mà mình thích làm, mình sẽ tập hợp với chuyên gia và mình sẽ làm được.
Đấy thì cái này nó là một câu, mình nghĩ rằng là mình không trả lời được câu này bởi vì là mình không biết là chuyên gia nào sẽ thành công đầu tiên. Bọn mình cũng đang cố gắng, nếu như mà nhóm mình mà thành công thì mình cũng không kỳ vọng là mình là người đầu tiên hay cái gì cả. Cái này thực ra mình một trong những cái mà đầu tiên mà mình muốn làm ấy, bởi vì đây là cái mà mình có chuyên môn sâu nhất thì mình muốn làm vì nó hợp với sở trường, chứ cũng chẳng có ý nghĩa gì về cái chuyện là đầu tiên ở Việt Nam hay cái gì cả. thì nếu như mà bọn mình mà làm ấy thì bọn mình đương nhiên là cái duy nhất mà mình thạo đấy là máy tính siêu dẫn. Thì mình nghĩ rằng là cái đầu tiên mình làm sẽ chính là cái Zero Pi, cái máy tính Zero Pi mà sử dụng đối xứng để bao bọc xung quanh các cái mốt dao động của qubit để có thể tăng thời gian sống của qubit đấy lên. Bởi vì thực tế mà nói thì transmon đã được khai phá khá là nhiều. Có một cái lợi thế thứ hai nữa về qubit siêu dẫn ấy là những anh em Việt Nam mình ở trên thế giới ấy, thì ví dụ như là fluxonium là hiện tại kỷ lục thế giới về fluxonium là đang được giữ bởi một người Việt Nam. Thì anh ấy thì bạn ấy đang làm việc ở Berkeley chẳng hạn. Thì mình cũng rất tự tin là mình hoàn toàn có thể trao đổi về mặt học thuật để mình có thể xây dựng fluxonium, ví dụ như thế. Thế nhưng mà mình nghĩ rằng là nó sẽ cái thế giới này nó luôn luôn tiến lên và nó không dừng lại gì một lúc nào cả. Cho nên là ở cái thời điểm mà mình có cái dilution cryostat đấy thì mình sẽ tìm hiểu xem lúc đấy mình nghĩ là bây giờ cái gì là tốt nhất ở thời điểm đó để mình làm. Thì ở thời điểm này đang là Zero Pi qubit theo ý kiến chủ quan của mình, nhưng mà mình cũng không rõ là ví dụ 2 năm nữa thì Zero Pi có còn hot hay không, hay là nó có cái gì đấy. Em cảm ơn anh ạ. Em không có câu hỏi, em cảm ơn thôi. Em Dạ vâng cảm ạ. thấy là rất là tốt khi mà em nghĩ là không nhất thiết là phải có một cái nhóm thí nghiệm làm về chỉ có một nhóm thí nghiệm ở Việt Nam, đúng không ạ? Mà em hy vọng trong tương lai là chúng ta có thể phát triển nhiều hướng song song với nhau. Tất nhiên là chuyện mà còn làm về hướng thí nghiệm này hay hướng thí nghiệm kia thì còn tùy thuộc vào nhà đầu tư nữa. Những nhà đầu tư thích những cái thí nghiệm nào hơn thì họ sẽ đổ tiền vào đấy thôi. Đúng rồi, chính xác là như thế. Có một câu hỏi cuối cùng trong phần chat ạ, thì em xin đọc lên ạ. Thầy ơi, thầy có thể giải thích thêm về thời gian sống của qubit siêu dẫn so sánh với ion trap qubit hoặc là photon qubit được không ạ? Mình có thể so sánh một cách ngắn gọn là như thế này. Tức là qubit siêu dẫn ấy, là loại qubit có thời gian sống rất ngắn, sống ngắn hơn hẳn so với cả ion trap. Nhưng mà nó có những ưu điểm của nó. Một trong những ưu điểm lớn nhất ấy là cái thời gian cổng của qubit siêu dẫn là rất ngắn. Tức là nếu mình muốn qubit siêu dẫn nó thực hiện một tính toán cho mình thì cái thời gian, cái xung điện mình đặt vào nó chỉ là nano giây thôi. Thành ra là cuối cùng ấy, thì cái quan trọng không phải là thời gian sống, mà cái quan trọng là thời gian cổng chia cho thời gian sống. Nếu mà trong cái khoảng thời gian sống của cái qubit đấy nó thực hiện được 1 triệu lần cổng, có nghĩa là mình thực hiện được 1 triệu câu lệnh, thì nó sẽ tốt hơn so với cả nếu mà một con qubit nó sống rất là dài nhưng mà thời gian cổng của một lần thực hiện câu lệnh của nó đến tận 1 phút chẳng hạn, thì rõ ràng mình chờ dài cổ mình mới thực hiện được một câu lệnh thì cũng không có ý nghĩa vào thực tế. Thì đây chính là vấn đề của ion trap. Ion trap là thời gian thực hiện câu lệnh là lớn hơn khoảng độ 1.000 lần so với cả thời gian cổng của siêu dẫn. Tuy nhiên thời gian sống của ion trap lại rất dài. Thì đấy cũng là những ưu điểm và nhược điểm. Thì bây giờ ví dụ như cùng là thuật toán so chẳng hạn, hồi xưa bây giờ là xuống polynomial time, tức là xuống thời gian đa thức, mình tính xong ví dụ như là 1 phút trên máy tính siêu dẫn, thì bây giờ nhảy sang máy tính ion trap thì phải dài hơn nhiều, ví dụ như là 1 tiếng 2 tiếng gì đấy, ví dụ như thế. Photon nó cũng có ưu điểm và nhược điểm của nó. Photon thì thời gian sống rất là dài, thì mình không hiểu rõ về photon lắm đâu, nhưng mà theo như mình hiểu ấy, thì cái photon nó có một nhược điểm là tuy nó không tương tác nhiều với vật chất, do đó thời gian sống của nó rất dài, nhưng cái manipulation của nó thì lại khó. Tức là trong qubit ấy, thì mình phải cân bằng hai thứ. Nếu mình muốn nó sống lâu thì mình không cho nó tương tác với thế giới bên ngoài, nhưng nếu mình muốn điều khiển được nó thì mình phải can thiệp vào cuộc sống của nó. Thì đây là một cái sự cân bằng, và cái anh kỹ sư sẽ phải cân bằng cái điểm đấy để sao cho mình có một cái máy tính mà nó có tính thực tiễn. Thì mình nghĩ rằng là hiện tại chính vì thế thì mình cũng không nói được là máy tính siêu dẫn hay máy tính ion trap hay là máy tính photon về sau sẽ thắng thế. Ở thời điểm này cả ba cái đều nhận được rất nhiều đầu tư và chưa có câu trả lời cuối cùng. Nên mình nghĩ rằng là câu hỏi của bạn rất hay, và mình nghĩ là chưa thể trả lời ở thời điểm này về chuyện tức là thời gian sống qubit siêu dẫn có ngắn không, thì
chắc chắn là ngắn, nhưng mà có thực tiễn hay không, có thực dụng hay không thì mình chưa trả lời được ngay lập tức và sẽ phải chờ thời gian trả lời. Em cảm ơn thầy ạ. Em cảm ơn ạ. Chắc là mình chuyển sang bài tiếp theo nhỉ? Dạ vâng ạ. Hello everyone, mình nghĩ là chưa thể trả lời ở thời điểm này về chuyện tức là thời gian số qubit siêu dẫn có ngắn không thì chắc chắn là ngắn, nhưng mà theoretical physicist currently working as a postdoc at OIST Okinawa Institute of Science and Technology in Japan. And today's talk will be about electrons on liquid helium, a platform for quantum computing. First of all, I would like to thank the organizers, of course. Thank you for this amazing event. In particular, I would like to thank Dr. Van Do. Thank you, Van, for this kind invitation. In this presentation, I will try to respect the following outline. I had some guidelines for this talk. So to speak, it's a 20-minute talk and made for a general audience. In the first part, and it is more for the people who may just join the workshop, I will give you a very short introduction about quantum computing. Since I don't know what was presented before me, I would like to be sure that every one of you has the minimal information to understand both what this research is about and why electrons on liquid helium could be important for the future of quantum computing. In the second part, I will present you this system, electrons on liquid helium, and then I will finish with a conclusion and some perspective about it. Let's start then. I'm sure that every one of you heard about quantum computing, at least the word quantum computing, and would like to know more about it. And this is the reason probably why you are here listening to this series of seminars, right? This topic is actually becoming a very hot topic in physics, but not only, it is now also a hot topic on industry for commercial and governmental companies. Let us take as an example a classical computer. All of the traditional classical computer has processors working on binary language made by 0 and 1, represented here in a cartoon. And each of these processors has around billions of transistors with a series of circuits known as gates. The classical computers operate logical operation on states and store them into memory with 0 and 1. For example, 0 will close the circuits and 1 will open it. In contrast, a quantum computer will use quantum bits known as qubits, and this qubits uses one of the most important features of quantum mechanics, which is the superposition principle. According to this principle, a qubit can be 1, 0, or any possible linear combination of these two states. Here, the state of the qubit is represented by the vector psi, wave function, where alpha and beta are complex number of the superposition, and they are normalized to unity. And usually what we do is that we represent these states on the so-called Bloch sphere, and we express alpha and beta in terms of the angle of the sphere. So here alpha, we shows alpha to be cos theta over 2, and beta to be exponential I phi sinus theta over 2. Here theta is the azimuthal angle, and phi is the equatorial angle, okay? And you can check it's normalized. So what is nice with this notation is that, for example, when theta is equal to 0, we find the 0 state, the classical state 0. And when theta is equal to pi, we find the classical state 1. And in the equatorial region, we have like a kind of maximally quantum superposition in the sense that alpha is equal to beta. So now, why a quantum computer will go faster compared to its classical counterpart? To answer this question, consider first 2 bits for the classical computer and 2 qubits for the quantum computer. So classically, you will have 0, 0, or 0, 1, or 1, 0, or 1, 1, okay? So if you want to fully determine the state of the system, you just need to know what is the value of the first and the second bits, right? Now, for the quantum states, if we write the state psi using the previous notation, like the superposition, instead of having 2 coefficients, we will have 4. So this is the alpha 0, 0, alpha 0, 1, alpha 1, 0, and alpha 1, 1. So this is
why we said that 2 qubits have not 2 but 4 bits of classical information, actually, because if you want to know what is the state, if you want to determine the state, you need to know not 2 but 4 coefficients. So yeah, this is the reason why we said that, and we can generalize this in the case of now n bits. So now when we have n bits, it is easy to show that we'll have 2 to the power n bits for information in case of the quantum computer instead of n bits of information for the classical. So for example, if you take n to be 300, we'll have 2 to the power 300, which is almost the number of particles in the entire universe. So now you understand why a quantum computer could be like very useful for solving problems. In order to conclude with this quick introduction of quantum computing, it is important to note that a quantum computer will not be always faster than a classical computer. Actually, it truly depends on what kind of operation we are doing on it. The quantum computer will be very useful for tasks that need parallel computation, since it is built with the superposition principle. As for example, if you want to solve n Schrödinger equation of interacting spin, which will be problematic to do on a classical computer. Instead, if you use the quantum computer, it will be like natural, since it is built with the superposition principle. However, now if you use a quantum computer in order to go on your favorite social media, for example, the quantum computer will definitely not be suitable for that and will be very, very, very slow compared to the classical computer. So now, in order to construct a quantum computer, some conditions must be fulfilled and are known as De Vincenzo criteria. They are listed here, so we can summarize them as follows. So scalability means that the qubit should be well characterized. To put it simply, the qubit should always be defined as a two-level system, okay? We have also the rule about initialization to a pure state. We should be able to prepare the initial state of the qubit. We also need to have universal set of quantum gates that act on the states. And also long coherence time is also very important. And it should be much longer than gate operations. For example, if the system is interacting with a thermal bath, the qubits could collapse into the state 0 or 1 because of decoherence, and we would like to make many operations before that occurs. So for that reason, we should have a long coherence time. And finally, of course, we should be able to make a specific measurement of the qubit. This is the readout. It has been proposed all along this workshop, I guess, since this is a recording talk. Different possible systems could be used to build the best future quantum computer. In particular, let me present you a serious and very suitable candidate, which is known on the literature as electrons floating on liquid helium. Liquid helium is a dielectric. It means that if a charged particle, say an electron if this electron is placed above the liquid will interact with it. So to speak, on the one hand, this interaction can be seen as an interaction between the electron with a positive fictitious image charge inside the liquid, while on the other hand, there is a strong repulsive barrier preventing electrons to enter the liquid. But it's simply, this is because it costs a lot of energy for the electrons to enter the liquid, and this energy is around 1 electron volt, or in terms of temperature, it is around 10,000 K. As a result, the electron will stay levitating above the surface of liquid helium and moving freely if no force are applied. Moreover, one of the interesting features of this system is that the perpendicular motion is quantized, and it is well described with the Hamiltonian, whose potential reminds us the famous hydrogen atom, the simplest atom in the universe. I guess many of you are familiar with the hydrogen atom, so it is then clear that the quantized energy level are given by 1/n², where n is the quantum number,
similar to electrons of the hydrogen atom. So for this reason, you will find on the literature that the perpendicular state of electrons on liquid helium is called Rydberg state. At the same time, without external fields such as electric or magnetic field, for example, electrons are free to move in the lateral direction along the surface. However, in order to be sure that the electrons are confined vertically in the cell, a holding field is always applied to bottom electrodes. This holding field is also very useful to determine the electron density if you have many electrons, for example, or useful to tune the frequency transition using Stark shift. What can I say about it? Yeah, so what it is also nice with the system is that it is theoretically and experimentally very known from the point of view of condensed matter. In the past, this field has been hugely studied and recently extensively developed by my team at OIST in Japan. In particular, my team has studied many properties of these electrons on liquid helium, like the properties of absorption of a microwave under different conditions, the effect of fields on these properties, such as electric and magnetic fields, the dependence of temperature on transport coefficient, and so on. So in other words, many studies that could be useful to use in order to build a concrete quantum computer with electrons on liquid helium. Here, if you are interested, you will find recent papers from my team about such research and on electrons on liquid helium. Now coming back to the perpendicular motion, the typical energy difference between the lowest and first excited energy subband is in the order of 1 milli electron volt, which corresponds to 10K. So for a typical temperature of liquid helium around 1K, mostly all the electrons occupy the lowest energy subband. In other words, the electron will be on their ground state. So in principle, we can excite them with a microwave frequency. Here it's about 100 gigahertz to drive them into their excited state. In other words, we have our qubits. So we have our qubits. And this idea of using electrons on liquid helium is not recent. It has been first proposed in 1999 by Plasman and Dickman on a theoretical paper. And this idea is to use electrons on liquid helium as basis for qubits for quantum computing using the ground and the first excited state. Then by applying this a microwave pulse with the corresponding frequency transition, you can have your qubit and use Coulomb-Coulomb interaction between electrons, for example, to make qubit gates. One of the main conclusions of their paper is that the coherence time was estimated to be around 0.1 millisecond, which is quite long time to perform many quantum operations. The decay of this excited state actually has been recently measured by my team, and the longest measured relaxation time is around 1 microsecond, which is quite different. And it has been done at very low temperature, like 100 milli-K. And this decay time is like temperature dependent, and it is mostly due to interaction with atomic vapor of helium for temperature bigger than 1K, or for temperature less than 1K due to interaction with surface wave of liquid helium, whose name is known as Riplon. I will not have time to develop about it. Since other proposals do use spin states of electrons to make the actual qubits, but also I will not have time to discuss about it, but you can find here a reference. So now, how to detect the qubit state?
Since the dielectric constant of helium is very small, the distance between electrons and surface of liquid helium is larger than hydrogen's electrons. Typically for electrons on liquid helium, it is about 11 nanometers for the ground state, while for hydrogen atom, it is around 50 picometer. Also, the typical distance here is illustrated for higher excited state. And this spatial separation will help us to do the electron detection that I'm going to talk about now. So in order to measure the state of electron, we can use microwave absorption. At resonance, we know that the microwave will be absorbed and we will be able to detect the absorption using, for example, a low temperature bolometer. And the problem with that method is the sensitivity. We need at least 100,000 of electrons in order to measure the signal. So therefore, the method of measuring the microwave absorption will not be useful for a single electron detection. However, my team developed a new detection technique that can be used for our Rydberg state detection. This detection method used just spatial separation between electrons and the surface of liquid helium. And the basic idea could be explained as follows. Very simple. So let's talk about multi-electrons in a simple manner. When an electron is excited by the microwave of the first excited state, it will get closer to the top electrode, represented here in yellow, in this cartoon. This will induce an image charge in the top plate as it gets closer to it. At the same time, a negative charge will be induced in the bottom as the electrons get far from it. So if you move electrons up, the charges are redistributed from one plate to another, and you can express the current by with a simple model. So the voltage times the change in the capacitance in time, which can be expressed in terms of electron density Ns, the distance of electrons from the surface, and also the change in time of the population in the excited states. So again, this experiment is done for many electrons, but the ultimate goal is to work on single electron, and I think it could be done in a very close future. So now let's come back to the divisions or criteria, and let's summarize them. Scalability. So about electrons on liquid helium, we have seen that we have no obvious barriers for the system about it. All the qubits are well defined. About the state preparation now, we know that below 1K, all the electrons are on their ground state, so it's not a problem. Now about quantum gates, we can use many possibilities, and we saw that we can probably use Coulomb-Coulomb interaction as a quantum gate, for example. About the coherence time, so since the system has a small scattering time, since we don't have impurities and electrons are on vacuum, the time is not a problem. It's enough long to make many quantum operations. Now the challenge is to be able to make a single electron readout, and it still has to be done, as we said. So to conclude, what is also nice with helium is that it remains liquid at T equals 0K, and it is known to be the smoothest surface with the highest mobility. In this system, electrons are free from impurity, so the coherence can be reduced like this. Yeah, all the scattering time can be reduced. And yeah, these electrons could just interact with replons at small temperatures. And for all these reasons, the system is promising a candidate for qubit. The single electrons measurement has now to be done, and I think that it will be done in a very close future. Before to finish this presentation, I would like to thank the people from my team, all of them. Of course, I would like to thank my PI, Denis Konstantinov, who is the big boss on electrons on liquid helium. Marie Kubo, staff scientist from my team. Assem Arabi now is working as in the research support team. Alexi, also a technician from my team. Ivan taking the picture, and all of them. Thank you very much for your attention. If you have questions, let's go.
So thank you very much, Mohammed, for the amazing talk and the beautiful sea picture at the end. Indeed. I think, I don't know whether you follow the conversations from the previous Q&A, but there was actually questions on, I think from not many. What was that? Which is also quite relevant to you, of course. It was about dilution refrigerator. So I think we have follow up some of the questions from the audience. If I can read it out. Yeah, I still remember some question that was asked before. I can try to make, if you want, I can try to ask kind of question. No. So to begin with, I would like first to thank the organizers for this amazing event, and of course, I would like to thank the speakers for these amazing talks. I'm really sorry I don't have my headphones now to talk with you, but I hope it will not put some echo here. As long as you mute YouTube, it should be okay. Okay, I mean. So if I remember, one question was why using, so it was before, why using ions instead of atoms or photons, for example. I can translate it to why using electrons instead of ions, for example. Yeah, why not? So now I'm stuck with this question. How can I answer this question? I'm not sure. So we can do many things with ions, and they are very promising system for quantum computing. But for experiment, you need a lot of optics. I don't know if you had the opportunity to see the experimental room of such research, and Dr. Lee showed us a part of it, and it is very big, and it is also quite expensive to do. Electrons, instead, are very simple system. They are charged particle and very light. And they have a spin 1/2, of course. So we can do a lot of things with such a system. For example, we don't need all of this optical stuff for manipulating them, and we can have small mass speed up operations since they are very light. And as Dr. Lee said, for ions, we need lasers for ions, for doing like Raman transitions. And in the case of electrons, you just need microwave, which is more easy to implement experimentally. And what I can say with that, yeah, we can also have an easy interface to circuit with electrons. And since they are lighter than ions, we can move them and have at least 100 times faster moving qubits. So at this time, okay, I have to admit, I'm a theoretical physicist. I'm still not aware about all the different experimental devices that could be used for my system. And yeah, my knowledge on this field is still in progress. Probably much more than us. I also would like to add that, like, one of the things that Mohammed mentions that he's using microwave, right? And comparing to laser, they have a much more stable transition. If you see, like, on Dr. Uchun graph, you see when he has a microwave, the oscillation is very stable. You can do many oscillation and it's still not like decay. Why for laser it usually take, like, there is some frequency shift in the laser that make it out resonance after a time, you know. But like it's not like it's damaging to the system anyway, because most of the gate we make, we only need 1 or 2 periods of oscillation. But one of the huge advantage of not using laser is not to have this fluctuation, right? Yeah, of course. Since you are an experimentalist, you are more an expert on that kind of question, I think.
Yeah, I want to ask a question then. Did you try to implement some like algorithm or like gate on this system yet? So, okay, at the moment, we are with my team at a real earlier stage of engineering with our electron system compared to other qubits based on other systems. However, if we succeed and bring this computer to maturity, we will have many advantages, like long coherence time, since the electrons can be highly correlated. And we can imagine that it will be easy to connect the qubits since they are strongly correlated, and probably we will be able to play with this kind of algorithm. I hope, I don't know. So the goal actually is to build a large scale quantum computer using the spins, and as you know, with spin we can do many things in quantum information. And so what is the main challenge right now to make single electron? So in our experimental setup, we have many electrons. So the density is 10 to the, for example, just to give you some numbers, 10 to the power 10 electrons per meter square. So it's quite high. We have a lot of electrons that are highly correlated. But we can imagine, and this is also one project on my team, to make like microchannel to reduce the number of electrons and to trap them, and to implement this kind of quantum computing stuff. I see. So you're gonna grab one electron out using this channel, right? Yeah. This is the goal. Theoretically, this is the goal, but experimentally, I think we have a lot of challenge, and I hope it will be possible to do it in a close future. Yeah. I see. I have questions. Maybe it's not 100% related, but of course, your aim is to having a scalable quantum computer, right? But as I know, my limited knowledge, that helium is actually a non-renewable source. And what do you think about the sustainability aspect of this method? This is a good question, actually. This is a good question. I have to ask this question to my friends postdoc. Man, you have a limited amount of helium. Be careful with that. We need that for the quantum computer. I think once you have the helium liquid, you reuse them, right? You don't. Yeah, you can use them, but you can have some leakage, but you have to be careful with that, I think. Since also it's very expensive, depending actually. Helium-3, I know it's very, very expensive. So you have different properties with helium-4 or helium-3, and depending on the helium you are considering, you can have many different properties. Yeah. Thanks for answering the questions. Let me see if there's any other questions. There's one question in Vietnamese. Let me see if I can translate that properly in English. Amongst the methods, ion trap or electron base, does it affect the speed of the quantum computing? So among these methods. So the speed that we are talking about is the speed of like quantum operation. So we are not talking about the speed of the particles because it will not affect the quantum computer. So the thing that will affect the speed of the quantum computer is the way we can treat as much as possible qubits. So typically as much as possible electrons. If we can manage to control them, this is what will increase the speed up of the operation that we will do. But for manipulating them, it's another question. So since electrons are lighter than ion, you can imagine that you don't need a strong field to drive them, or lasers and stuff like that. Yeah. Yeah, I will jump in again and say maybe
as an experimentalist, I will jump in again. I said maybe the fact that using microwave can be slower than using laser though, because microwave is, so you know the transition time, right, is on the scale of square of its intensity, or like not of square root of the intensity, right? So a laser, it has much more intensity than a microwave. So I don't know what will be the scale of the transition, but once you guys implement it, it might be, I don't know, Yeah, millisecond, 10 of millisecond or something like that. I don't really know, but microwave quite slow though. I have a whiteboard. I have a pen. I can try to do computation. No joke. Yeah, I can try to think about it. Yeah. Okay. Okay, great. Let me see. There's another question. Seeing everyone's I'd like to ask you questions now. Hi. Okay, now I just translate. Before you do that, probably let me just translate his answer to the previous question in Vietnamese. The question was asked in Vietnamese, right? Yeah, indeed. Trong các phương pháp ion hoặc electron như vậy nó có ảnh hưởng tới tốc độ của máy tính lượng tử không? Thì anh Mohamed có trả lời là trong thí nghiệm của anh ý, các cái electron sẽ được sử dụng, nghĩa là mình sẽ sử dụng sóng vi sóng để sao nhỉ, để làm những cái cổng lượng tử với electron. Thì lúc trước có nói chuyện với anh Mohamed thì nói là một cái ưu điểm của sóng vi sóng so với laser thì là nó sẽ rất là nó sẽ rất là stable, nó rất là bền, rất là vững, nhưng mà nó cũng sẽ không có cái cường độ cao như laser, vậy nên là cái tốc độ của nó có thể chậm hơn. Đấy là những gì mình nghĩ, thì có thể chậm hơn ion chẳng hạn. Còn bây giờ đọc chị Rosie, chị translate câu hỏi của bạn. This is exactly what I wanted to say. Thank you, Van. Okay, very smooth. All right, let's see if I can translate this. Questions on the gate. So how is an electron in liquid helium gate constructed, and how does entanglement happen? It's a good question, and I didn't have the time to develop about it. Let me try to find a slide that can be useful. Can I share my screen? Do you think I can share the screen? Okay, let me try to do it. Do you see it? So do you see my screen? Or? We do see it, but it's vertical. So can you zoom? Okay. Is it okay? Let me try to improve okay, now it's better. It is better. Okay. You can just zoom in. Okay. Okay. Let me try to explain it in a simple manner. Okay. So, for example, in the case of, as I said in the talk, I talked about using Coulomb interaction as a gate. You can imagine that we have 2 qubits, for example. So big qubit will be what we call a controlled qubit, and the target. So if they are, they are like 2-level system, you can show, actually you have electron-electron interaction. This is the Hamiltonian term, the energy term, and you can have a shift depending on the state of the target. And this shift can be written in that way. So this thing is the charge. This quantity is the distance between the two qubits. And here you have the difference between their Z component. So if this guy is in this position or in this position, you see that they will have, so if you take ZA minus ZB, it could be 0, depending on the Z of this guy. And depending on that, you can have a shift on the energy. And I think that we should be able to measure this shift since we know what is the state of the control qubit, and we will be able to implement that and to know the state actually. So this is a simple way to understand how we can use Coulomb-Coulomb interaction as a gate, for example.
Yes, I hope. Oh, sorry. I'm sorry. I'm just saying. So you say you have like a similar kind of like rebirth state, right, from the electrons. So Yeah. I wonder if you can have like rebirth. What's that? Rebirth blockade, and from that you can have your entanglement, right? Yeah. Actually, I wanted to investigate that way. So, yeah, I think nobody tried to, as far as I know, nobody explored this question, and I would like to explore it. So, I have time to work on that kind of question. Yeah, so I guess when you have interaction between electrons, as you show in the slide, what happens is that if you drive both of the electrons to the same state, it would push it out. Right? Yeah. It will not stay in the same, right? Yeah, this is the question. problem of having many electrons. So it's more complex. Since the electrons are correlated, you can have like very complex dynamics. And yeah, so the microchannel can allow us to get rid of this kind of problems, I think. Since now we have a lot of electrons and they will interfere between them, and it will make the quantum computer in a very difficult position if we try to do it like naively like that. Yeah. Right. Yeah, so I think that's answers the question. Like once you have your interaction in the rebirth type interaction, like Coulomb interaction, you can create entanglement, right? Yeah, exact. Right. Để trả lời một cách đơn giản bằng tiếng Việt thì là nếu như bạn có tương tác Coulomb thì do cái tương tác đấy không tuyến tính nên là nó sẽ tạo ra được các rối lượng tử, và làm cách nào để mà tạo ra rối lượng tử từ trạng thái rebirth thì mình sẽ giải thích trong bài nói của mình, thế nên là mình sẽ không xin phép không dịch ra tiếng Việt vì lúc nãy anh ấy share mấy cái phương trình ý, bây giờ mình không có để share lại nữa nên có gì mọi người muốn hiểu thêm thì mọi người có thể liên lạc với mình. Yeah. Hoặc là tham gia closing ceremony của mình thì bạn có thể hỏi anh Mohammed trực tiếp. So yeah, if you have any questions, just come to the closing ceremony and ask Mohammed about that. Just before to leave for the next speaker, I would like to say a few words in order to encourage the students that are listening to these seminars. I would like to encourage you to study quantum physics. It's a real beautiful branch of physics with many possible paths. I think that in a very close future, quantum physics will continue to change the society and more generally to change the world. And who knows, why not one day, thanks to all of you, Vietnam will be a leader on quantum computing, and this is the best I wish for you. Thank you very much. Thank you very much, Mom. It's great, a very nice Mohammed. speech. Yeah. So we're gonna translate what Mohammed say in Vietnamese. You can do that. Okay, so anh Mohammed trước khi kết thúc buổi nói này ấy, thì anh có gửi lời nhắn tới tất cả các bạn sinh viên và mọi người đang lắng nghe là vật lý lượng tử là một ngành rất là đang phát triển và sẽ càng ngày càng thay đổi. Thì trong vòng thời gian rất ngắn nữa thì cách mình làm việc, cuộc sống của mình sẽ bị ảnh hưởng bởi cái sự phát triển vượt bậc của vật lý lượng tử như thế này. Thì anh em mong là sẽ có thể khuyến khích tất cả mọi người cả tìm hiểu thêm và tham gia nghiên cứu học hỏi về vật lý lượng tử, để có khi sau này thì anh em mong là có thể thấy Việt Nam mình dẫn đầu trong vật lý lượng tử thế giới. Nói chung là nếu mà không có vật lý lượng tử thì em đã bị lạc đường rồi, thì em sẽ không có GPS để dùng. Vì vậy thì mình nên chuyển sang bài nói cuối cùng của Dr. Hoàng Vân Đỗ. Em có muốn yeah. So we're going to move forward to our last talk from Dr. Vân Đỗ. So enjoy and see you. Xin chào các bạn, mình là Vân và hôm nay mình sẽ nói về những hệ nguyên tử lạnh khác nhau sử dụng cho tính toán lượng tử.
Trước hết thì mình xin tóm tắt lại một chút những cái phần cứng mà chúng ta đã nhìn thấy trong cái workshop này để sử dụng cho tính toán lượng tử, cũng như là những cái phần cứng nổi tiếng khác. Những cái hệ nổi tiếng đó thì trước hết có hệ chất siêu dẫn. Thì có 2 anh trong workshop đã sử dụng chất siêu dẫn, và ưu điểm của chúng thì là chúng dựa trên cái nguyên liệu, cái chất liệu có sẵn trong thị trường, có sẵn trong công nghiệp, và chúng xử lý các mạch khá là nhanh. Và nhược điểm của chúng thì là cái chất siêu dẫn đấy cần phải được giữ lạnh và có cái thời gian đồng pha khá là ngắn, rất dễ bị lệch pha. Các công ty hiện đang đầu tư cho chất siêu dẫn là IBM và Google, cũng như Rigetti Computing. Sau đó thì đến bẫy iron. Thì bẫy iron anh Ujun đã giới thiệu cho các bạn, rất là bền, rất là vững, rất có thời gian đồng pha rất là lâu. Tuy nhiên thì cái hệ thí nghiệm như các bạn thấy, hệ thí nghiệm của anh khá là phức tạp, và cái thời gian mà để làm một cái thao tác thì cũng khá là lâu, vì bạn phải sử dụng một cái laser, đúng không? Sau đó và các công ty đã đầu tư cho hệ bẫy iron thì có Honeywell hoặc IonQ. Sau đó thì có kim cương với lỗ hổng. Thì mình không biết rõ về cái này lắm, nhưng mình biết là nó có thể hoạt động ở nhiệt độ phòng. Tuy nhiên là để mà gây rối lượng tử, các trạng thái lượng tử với nhau thì khá là khó. Sau đấy thì có electron kẹp trong ion. Thì nó cũng sử dụng nguyên liệu rất dễ để có được, và nó cũng khá là bền. Tuy nhiên nhược điểm là chỉ dối được một số ít các cái hạt qubit, và các cái chỉ sử dụng được một số ít những cái bit lượng tử thôi. Và công ty đang đầu tư cho cái hệ này là Intel. Và cuối cùng thì có ánh sáng, cũng là một lĩnh vực rất là nổi tiếng khác. Thì cái này anh Elliot nói với các bạn đúng không? Thì chúng vô cùng bền, thời gian đồng pha vô cùng lớn. Tuy nhiên điều khó là để làm những cái thao tác trên những cái hạt photon đơn lẻ thì không phải là nhóm thí nghiệm nào cũng làm được. Và công ty đầu tư cho hệ thí nghiệm này thì là Xanadu. Ngoài ra thì còn vô vàn những cái hệ lượng tử khác nhau. Ví dụ như electron trong các kênh bán dẫn thì có Microsoft đầu tư trong hệ này, và còn nhiều hệ khác. Thì mình hôm nay sẽ nói về hai hệ nguyên tử lạnh. Thì trước hết hệ đầu tiên thì sẽ là chuỗi các nguyên tử đơn không mang điện. Và hệ này thì gần rất là giống với cái hệ bẫy ion của anh Ujun. Và chỉ khác là thay vì là một ion thì là một hạt nguyên tử không mang điện, thì nó sẽ không bị ảnh hưởng bởi những cái nhiễu điện từ trường xung quanh. Nó sẽ ít bị ảnh hưởng bởi những cái nhiễu điện từ trường xung quanh hơn là một hạt ion. Và do cách bẫy chúng cũng khác nhau, thế nên là mình thấy nhiều hệ nguyên tử lạnh thì bẫy được nhiều cái hạt nguyên tử hơn là các hạt ion. Đó là hệ thứ nhất mình muốn nói đến. Còn hệ thứ hai thì nó không bao gồm các nguyên tử đơn lẻ, mà nó là tập hợp các nhiều nguyên tử khác nhau. Thì đó là hệ ngưng tụ Bose-Einstein. Thì khi các nguyên tử này ở cùng với một trạng thái lượng tử, nó cho phép đo với độ chính xác cao. Thì thay vì bạn làm thí nghiệm trên một hạt lượng tử, bạn có thể làm thí nghiệm trên n hạt giống hệt nhau, cho ra kết quả với những cái xác suất khác nhau. Thì trước hết mình sẽ nói qua về nguyên tử lạnh nhé. Để nói về nguyên tử lạnh thì bạn thấy là cơ thể người 36 độ C là 309 Kelvin. Nước đá thì ở 213 độ Kelvin, thì vẫn là khá là nóng so với những cái hệ mà chúng ta xem ở trong workshop ngày hôm nay. Hệ của anh Mohamed với electron trong helium lỏng chỉ có 4,2 Kelvin. Còn nếu bạn nghĩ về vũ trụ, nền vi sóng của vũ trụ chỉ có 2,73 Kelvin. Và cái hệ nguyên tử lạnh mà mình muốn nói đến ngày hôm nay thì nó chỉ có 1/100.000 hoặc cho tới 1/1.000.000 độ trên độ không tuyệt đối, tức là vô cùng lạnh. Có thể nói là ở trên trái đất này chúng ta tạo ra những cái hệ thí nghiệm lạnh nhất trong vũ trụ. Và điều ngạc nhiên là chúng ta không cần sử dụng một cái tủ giữ lạnh cho hệ thí nghiệm này, mà hoàn toàn có thể sử dụng những cái laser bẫy từ trường trong phòng thí nghiệm để giữ nguyên tử lạnh. Bây giờ thì mình sẽ nói về cách làm lạnh các nguyên tử nhé.
Các bạn biết là nhiệt độ của nguyên tử thì nó liên quan đến dao động của chúng đúng không? Một nguyên tử dao động càng nhanh thì nhiệt độ càng nóng. Vậy nên muốn làm lạnh một nguyên tử thì có cách là làm chậm chúng lại. Thì cách để làm chậm là khi bạn đang chạy như thế này, nếu không có ai va vào bạn thì bạn sẽ bị chậm lại. Thế nên khi mà một hạt đang chuyển động mà nếu chúng hấp thụ một cái ánh sáng ngược chiều với chúng thì chúng sẽ nhận được một cái động lượng ngược chiều với chúng và chúng sẽ bị chậm lại. Đó là nguyên lý của cái việc làm lạnh bằng laser. Tuy nhiên các bạn sẽ hỏi là nếu như mà chúng đang đi cùng chiều với cái ánh sáng đi đến thì cái ánh sáng này có đẩy chúng đi nhanh hơn không? Vậy thì câu trả lời là chúng ta sẽ sử dụng hiệu ứng Doppler để giải thích vấn đề này nhé. Các bạn biết là các bạn biết là các hạt nó sẽ chỉ hấp thụ cái ánh sáng ở một tần số nhất định gần với tần số riêng của chúng đúng không? Và khi mà các cái hạt di chuyển ngược chiều với ánh sáng và chúng đâm vào nhau thì nó sẽ cảm nhận được cái tần số của ánh sáng cao hơn so với tần số thực của cái ánh sáng đó. Và còn nếu các hạt mà đi cùng chiều với ánh sáng thì nó sẽ đi ra xa khỏi cái ánh sáng đấy, thì nó sẽ cảm nhận được cái tần số nó thấp hơn so với tần số thực của ánh sáng. Thì cái hiệu ứng này gọi là hiệu ứng Doppler và bạn thấy rất nhiều trong đời thực. Ví dụ như là khi mà bạn đang đứng trên đường mà có một cái xe máy đi đến bạn rồi đi ra xa, nó không thì tần số nó cũng sẽ cao lên rồi tăng dần, nó sẽ kiểu kiểu đó đúng không? Thì đó là hiệu ứng Doppler. Và khi bạn nhìn trong cái đô thị ở đây thì bạn nhìn thấy đô thị ở bên tay phải thì là nếu mà mình đặt cái tần số của laser thấp hơn tần số riêng, tần số riêng tức là thấp hơn cái mức hấp thụ cao nhất của cái nguyên tử đó, thì nếu mà nó đi cùng chiều với cái hạt đó thì cái tần số nó sẽ bị lệch sang màu đỏ và cái sự độ hấp thụ nó sẽ thấp hơn. Và khi nó đi ngược chiều với cái hạt, đâm vào hạt thì cái tần số nó sẽ bị lệch sang màu xanh, tức là độ hấp thụ sẽ cao hơn. Và chính vì vậy mà chúng ta có thể chọn cho những cái hạt hấp thụ những cái ánh sáng đâm phải chúng nhiều hơn là đâm phải chúng ngược chiều với chúng nhiều hơn là những cái ánh sáng mà đẩy chúng đi. Và từ đó người ta thiết kế được cái bẫy từ trường này là khi các hạt dao động trong không gian 3 chiều trong những cái hướng không xác định thì người ta sẽ sử dụng 3 cặp laser trong 3 cái chiều đấy ngược chiều nhau để giữ để va vào cái nguyên tử này và làm lạnh chúng và giữ chúng ở giữa. Và chúng ta sử dụng 2 cặp cuộn cảm ngược chiều với nhau để có một cái bẫy từ trường ở giữa cái hạt đó ở giữa. Và tất nhiên là những cái tác động của cái hạt này, của ánh sáng lên cái hạt này nó phụ thuộc vào độ phân cực của ánh sáng nữa. Thế nên ở đây có những cái ký hiệu về độ phân cực. Vậy trước hết mình sẽ nói đến chuỗi các nguyên tử không mang điện nhé. Thì mình giới thiệu qua lại một chút những cái tiến bộ về tính toán lượng tử trong những cái năm gần đây. Thì cái đô thị nó chỉ đến năm 2020 thôi. Và 2018 thôi đúng hơn. Thì các bạn có thể thấy là Google đã tạo ra 72 qubit vào năm 2018. Trước đó thì có IBM có 50 qubit siêu dẫn. Và Rigetti Computing dự đoán là họ sẽ làm được nhiều hơn như vậy. Và mình nghĩ là đến tận bây giờ họ cũng làm nhiều hơn như vậy rồi. Mình nghĩ là họ là công ty có nhiều qubit siêu dẫn nhất. Mình không nhớ rõ là bao nhiêu. Mình muốn giới thiệu cái hệ thí nghiệm này là hệ thí nghiệm mà rất gần đây. Mình nghĩ là năm ngoái nhóm của thầy Lokin ở Harvard đã có 51 hạt nguyên tử trong cái dãy chuỗi hạt nguyên tử đơn này. 51 hạt nguyên tử rubidium 87 mà họ có thể điều khiển một cách độc lập, điều khiển trạng thái lượng tử của chúng một cách độc lập. Và mình nghĩ là hoàn toàn có thể cạnh tranh được với những cái công ty lớn này. Điều đó là kiểu như là tạo cảm hứng cho nhóm mình cũng là một chuỗi các nguyên tử đơn, nhưng thay vì sử dụng rubidium 87 thì sử dụng cesium 133 vì những cái lý do vật lý khác nhau. Chúng có những cái tính chất vật lý khác nhau, mình sẽ không đi sâu vào đấy. Nhưng mà về mặt tính toán lượng tử thì chúng cũng khá là chúng cũng giống nhau. Và việc mà thường thì các nhóm thí nghiệm các bạn thấy sẽ sử dụng những cái hạt alkaline như là cesium, rubidium, bởi vì chúng có một electron ở lớp vỏ ngoài cùng
và điều đó khiến cho bạn điều khiển các trạng thái của cái electron trong lớp vỏ ngoài cùng đấy lên những cái trạng thái năng lượng khác nhau rất là dễ dàng hơn so với những cái nguyên tử khác. Thế nên là rất nhiều người sử dụng những cái nguyên tử alkaline, nguyên tử lạnh alkaline như vậy. Thì nhóm mình sử dụng cesium 133 và đây là hệ thí nghiệm của nhóm mình. Thì nhóm mình bắt đầu xây dựng hệ thí nghiệm vào một năm ngoái và năm nay thì gần như cái phòng đã kín rồi. Và chúng mình sử dụng một cái AOD, tức là Acoustic Optic Deflector, tức là một cái thủy tinh, sau đó bạn gửi một cái sóng radio đến để kích động những cái trạng thái rung của cái khối thủy tinh này. Thì khi ánh sáng đi qua sẽ bị nhiễu xạ và sẽ bị lệch đi, và độ lệch nó sẽ phụ thuộc vào cái sóng radio mà bạn gửi đến cái thủy tinh đó. Thì mình sẽ gửi một cái nhiều những cái sóng radio với nhiều tần số khác nhau, thì nó sẽ tạo ra nhiều những cái tia sáng khác nhau. Những cái tia sáng này, mỗi cái tia sáng này nó sẽ bẫy một cái nguyên tử, và bạn có thể nhìn thấy sơ đồ của chúng ở đây. Thì chúng sẽ đi vào những cái lens, cái objective này, cái thấu kính này, không phải cái thấu kính, mình không biết là cái gì, objective này với những góc khác nhau, và từ đó chúng sẽ tạo ra những cái bẫy nguyên tử ở những cái vị trí khác nhau. Và mình sẽ đo cái tín hiệu từ cái hạt cesium này bằng một cái máy đếm photon, có thể đo được ánh sáng chỉ với một hạt photon, 2 hạt photon nó đều đo được. Thì mình sẽ đo cái bẫy, đo cái ánh sáng từ cái nguyên tử bị bẫy này bằng cái máy đếm photon và bằng EMCCD là một cái máy ảnh CCD, nhưng chúng sẽ nhân các cái electron lên, và qua rất nhiều những cái tính toán thì mình thấy là cái EMCCD này nó tốt hơn là cái máy ảnh SCMOS, cho ra tín hiệu so với cái độ nhiễu nền nhiều hơn. Thì đây là cái thí nghiệm của chúng mình, hiện tại của chúng mình. Thì tất cả những cái cổng qubit đơn đều có thể được tạo một cách dễ dàng trong thí nghiệm của mình, thí nghiệm của anh Woo với những cái tương tác với hạt ánh sáng. Còn tiếp đến thì những cái cổng khó hơn thì là những cái cổng với 2 qubit, đúng không? Thì một trong những cái nền tảng để tạo những cổng 2 qubit là tạo ra trạng thái rối lượng tử. Thì đây mình sẽ nói về cái cổng Mohr-Sorensen về 2 nguyên tử. Chắc là anh Woo cũng nói với bạn về cái hệ này rất là giống nhau. Thì đơn giản là bạn có một cái hạt electron mà bạn đưa nó lên một mức năng lượng rất là cao. Thì mức năng lượng càng cao thì cái bán kính của cái electron này nó càng lớn. Thì khi mà bạn có 2 cái hạt nó ở gần nhau, mà một cái hạt nó lên một cái trạng thái mà nó bán kính lớn hơn, thì cái hạt còn lại nó sẽ không thể có bán kính lớn được nữa. Vậy nên nó sẽ rơi vào một trạng thái rối beo, tức là chỉ một trong 2 hạt có thể đưa các mức electron lên mức năng lượng cao hơn. Thì trạng thái rối lượng tử này có nghĩa là chỉ một trong 2 hạt có thể đẩy cái electron lên mức năng lượng cao hơn và có cái bán kính lớn hơn đó. Và chúng sẽ ở trong một trạng thái chồng chặp giữa 0,1 và 10 chia căn 2, gọi là một trạng thái bell. Có nghĩa là hai cái hạt nguyên tử này có thể ở bất kỳ trạng thái nào, giữa trạng thái cơ bản và trạng thái mức năng lượng cao. Tuy nhiên khi bạn đã biết được một trong 2 hạt đấy ở trạng thái nào thì bạn sẽ biết được chắc chắn là hạt còn lại sẽ ở trạng thái nào. Thì đây là gọi là rối lượng tử. Nhưng mà 2 hạt này đều có thể ở trong trạng thái cơ bản hoặc trạng thái rối beo trong cùng một cái khả năng như nhau. Thì cái cổng Mohr-Sorensen này nó gần như vậy, nó không chỉ đơn giản là nó chỉ có thế này hoặc thế kia, mà nó sẽ đưa 2 cái nguyên tử từ cái khoảng cách xa tới gần. Và từ những cái việc là 2 nguyên tử đấy không tương tác với nhau cho đến việc là chúng sẽ chiếm chỗ của nhau, chúng sẽ chắn nhau, không cho nhau lên những cái mức trạng thái cao hơn nữa. Thì nó là cổng Mohr-Sorensen. Thì thường có 2 cách, một là đưa 2 cái nguyên tử lại gần nhau một cách từ từ, 2 là sử dụng laser và thay đổi những cái tần số của chúng một cách từ từ. Thì đây là cách mà mình làm trong phòng thí nghiệm. Thì mình sẽ không đi sâu vào cái tính toán này. Tất nhiên là các bạn có thể hỏi mình sau đấy, sau cái buổi hội thảo này, cách tạo cổng Mohr-Sorensen. Nhưng mà nó sẽ tạo ra trạng thái nó sẽ tạo
ra trạng thái rối giữa hai cái nguyên tử lúc đầu không liên quan đến nhau mà sau đấy sẽ rối với nhau. Thì nó sẽ là một cái nền tảng cơ bản để xây dựng bất cứ những cái cổng hai nguyên tử nào. Đấy, cho đến đây thì mình nghĩ là xong phần giới thiệu về cái chuỗi các nguyên tử đơn không mang điện, vì mình muốn nói một chút về cái hệ thể ngưng tụ Bose-Einstein. Thì thể ngưng tụ Bose-Einstein mình có là cái đề tài chính của mình khi mình làm tiến sĩ. Và thể ngưng tụ Bose-Einstein cũng giống như là thể lỏng, thể rắn, thể khí. Nó là một thể trạng thái của chất, và nó là trạng thái khi mà tất cả các cái nguyên tử trong cái chất đó ở cùng một trạng thái lượng tử. Và tất nhiên điều này chỉ có thể xảy ra nếu như mà cái chất đó là một chất được tạo bởi các hạt bosons. Thì làm thế nào để tạo được thể ngưng tụ Bose-Einstein? Mà trước hết mình phải nói trước là tại sao lại sử dụng thể ngưng tụ Bose-Einstein. Thì các bạn có thể nhớ về phép đo mà Bảo, Duy với cả Đức Anh nói với các bạn đúng không? Nghĩa là khi mà bạn đo một trạng thái thì nếu bạn chiếu chúng lên trục 0 và 1 thì chúng phải cho trạng thái chỉ có thể chọn thành là 0 hoặc 1 thôi. Bạn sẽ không biết rõ là trước đấy chúng là cái trạng thái lượng tử nào, có thể là chúng hoàn toàn là 0, hoàn toàn là 1, có thể chúng ta có sự chồng chạp giữa 0 và 1 mà các bạn không hề biết. Nhưng mà khi mà đo nhiều cái hạt có cùng một trạng thái lượng tử với nhau, ví dụ như cái trạng thái đó là 0 cộng 1 chia căn hành hạn, thì 50% những cái hạt sẽ cho ra là trạng thái 0 và 50% các hạt còn lại sẽ cho ra trạng thái 1. Thì mình biết là nó hoàn toàn là nó là ở trong cái trạng thái chồng chạp giữa 0 và 1, đúng không? Nó không phải hoàn toàn 0 hoặc là không phải hoàn toàn 1. Thì dựa vào việc mà có rất nhiều những nguyên tử khác nhau thì chúng ta phải có những cái phép đo lượng tử rất là chính xác. Và cách để tạo ra thể ngưng tụ Bose-Einstein thì là từ cái nguyên tử lạnh ở trong cái bẫy laser từ trường, các bạn nhớ không? Thì bây giờ mình giảm dần độ sâu của những cái bẫy đấy, thì những cái hạt nào mà nó nóng hơn, có những mức năng lượng cao hơn, nó sẽ bay ra khỏi, nó sẽ thoát ra khỏi cái bẫy đấy. Mình chỉ giữ lại những cái hạt lạnh nhất. Thì cái này gọi là cách làm lạnh bốc hơi. Thì khi làm cách làm lạnh bốc hơi này thì bây giờ khi bạn nhìn thấy mức năng lượng là những cái mức năng lượng rời rạc, đúng không? Thì sẽ chỉ những cái hạt ở mức năng lượng cuối cùng nó sẽ được giữ lại thôi. Đấy, còn hình bên trái là của những cái hạt boson và của thể ngưng tụ Einstein, còn hình bên phải là của những cái hạt fermion, thì chúng sẽ không thể ở cùng mức năng lượng khác nhau được. Thì chúng sẽ mỗi cái hạt sẽ có một cái mức năng lượng khác nhau. Sau đó thì để đo được một cách chính xác thì chúng ta sử dụng một cái gọi là quantum tomography, để chúng ta đo những cái xác suất đo được ở những cái thời điểm khác nhau, và từ đó chúng ta tính ra được cái trạng thái lượng tử ban đầu. Thì cái xác suất cho chúng ta phần trăm của những cái hạt 0 và 1, đúng không? Còn cái đo những khoảng thời gian khác nhau cho chúng ta pha giữa những cái hạt 0 và 1 đó. Thì độ chính xác lên tới 98% trong cái thí nghiệm của mình hồi mình làm tiến sĩ. Đấy, còn để làm rối lượng tử trong cái hệ này thì chúng ta sử dụng những cái tương tác giữa các nguyên tử. Còn cách để mà tạo các cái bit trong hệ thể ngưng tụ Bose-Einstein thì hồi đó bọn mình có một ý tưởng để chia các cái mức năng lượng, các cái không gian của các mức năng lượng của nguyên tử ra thành các cái không gian nhỏ khác nhau bằng hiệu ứng Zeno, quantum Zeno dynamics, và từ đó mình có thể sử dụng những không gian này cho những bit khác nhau như 10, 01, 00 và 11. Thì mình sẽ không đi sâu vào đó vì cần phải giải thích nhiều hơn thế này, nhưng mà mình có thể nói chuyện với các bạn về vấn đề này sau buổi hội thảo. Cảm ơn Vân về bài nói chuyện rất dễ hiểu, bài giảng rất là dễ hiểu. Thank you very much, Dr. Vân, for a very, let's say, insightful and also very easy to understand for people who has
little knowledge in quantum physics. So thank you very much. Let me see in terms of questions. So there's yet any questions, but alo. Vẫn đây có thể cho anh đặt một vài câu hỏi được không? Được ạ. Ok. Tức là cho anh hỏi là tức là cái khác biệt giữa cái hệ trung hòa, các nguyên tử trung hòa đấy với lại cái hệ ion trap nó khác nhau ở điểm nào vậy? Thực ra em thấy điểm khác nhau nhất là tạo được nhiều qubit tương tác với nhau và không chỉ một chiều với anh. Tức là anh nhớ là trong cái hệ của anh Ujun thì anh ấy bẫy ion bằng những cái điện cực đúng không ạ? Thì trong cái thí nghiệm của em thì là bẫy ion bằng cách là focus một cái tia laser vào xong rồi bẫy nó đúng không? Thì cái tia laser đấy anh có thể focus 2D cũng được, 3D cũng được. Anh hiểu không? Tức đấy, là anh có biết về optical trap đấy. Đấy vâng, thì cái optical trap đấy, cái bẫy đấy anh có thể làm 2D cũng được, 3D cũng được, và thường là làm rất nhiều nguyên tử cũng được. Có những cái nó gọi là SLM, tức là Spatial Line Modulator, nó cho phép anh làm những cái nó cho phép anh làm nhiều qubit hơn. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai là em thấy những cái hệ mà không mang điện thì nó sẽ không bị ảnh hưởng bởi điện từ trường. Anh hiểu ý em không? Nghĩa là ok. Nhưng cho anh hỏi ok. Vâng, em nói tiếp. Ý em là nó không bị ảnh hưởng bởi nhiễu, là nó vẫn bị ảnh hưởng bởi nhiễu nhưng mà nó sẽ ít hơn, nó sẽ đỡ bị nhiễu hơn đi anh. Ok. Như vậy là mỗi một chat mình chỉ mỗi một cái optical chat thì mình chat được bao nhiêu nguyên tử, hay là chat được rất nhiều nguyên tử, hay là mình chỉ chat được một nguyên tử thôi? Mục đích là chỉ chat một nguyên tử thôi, nhưng mà chat nhiều hơn cũng được. Nhưng nó tùy thuộc vào độ lớn của cái chat này đúng không? Nhưng mà vấn đề là bọn em trong cái phòng thí nghiệm bọn em sử dụng những cái tiêu cự cực kỳ nhỏ với cái numerical aperture cực kỳ lớn để cho cái phần này nó chỉ có 1 micron thôi, thì nó chỉ trap được một nguyên tử thôi. Thì từ đó chúng ta mới có thể nghĩa là vấn đề là mình muốn điều khiển từng cái nguyên tử một đúng không ạ, chứ không phải là nhiều cái nguyên tử. Thế nên là mình phải tách chúng ra trong không gian đúng không ạ, chúng phải ở trong những cái vị trí khác nhau trong không gian. Thì mục đích của bọn em là chỉ nghĩa là bẫy được nhiều những nguyên tử đơn, chứ không phải là một bẫy mà nhiều nguyên tử. Okay. Nghĩa là nhiều bẫy cho các nguyên tử đơn. Như vậy nếu mà xây dựng các cổng các xây dựng để trở thành máy lượng tử thì cần phải có nhiều nguyên tử. Như vậy thì là như vậy là mỗi một qubit thì sẽ là một nguyên tử, có đúng không? Sao anh hiểu là mỗi một qubit là một nguyên tử đúng không nhỉ? Như vậy là muốn có một hệ nhiều qubit thì cần phải có nhiều chat đúng không? Dạ vâng, cái nhiều nguyên tử thì lúc nào cũng nhiều nguyên tử ở trong cái cell đấy, chắc phải có 10 mũ, 11, 10 mũ, 12 nguyên tử ở trong đấy. Nhưng mà quan trọng là tạo ra nhiều cái bẫy. Thì để tạo ra nhiều cái bẫy thì như em nói với anh có cái Spatial Line Modulator, nó sẽ hoặc là như trong hình em chỉ cho anh, nếu mà anh gửi những cái ánh sáng về những góc khác nhau đúng không? Nó sẽ focus ở những chỗ khác nhau, thì mình có thể làm 2D, 2 chiều, 3 chiều. Thì nó sẽ khác một chút so với cái hệ ion, là mình nghĩa là thực ra bọn em làm cũng không chỉ vì tính toán lượng tử đúng không ạ, còn vì những cái nghiên cứu vật lý cơ bản khác. Okay. Thì những cái tương tác hai chiều nó cũng có nhiều cái hay để mà mình tìm hiểu ấy ạ, chứ không chỉ là có những cái tương tác một chiều. Thì từ đó anh không chỉ tương tác với hai cái electron ở bên cạnh, mà anh tương tác với 9 cái hai nguyên tử ở bên cạnh, mà nó còn tương tác với 9 cái nguyên tử xung quanh đúng không ạ. Thì cái mức năng lượng tương tác nó sẽ phức tạp hơn rất nhiều, và từ đó thì có thể cho ra rất nhiều khả năng. Em nghĩ là cho ra rất nhiều hơn là chỉ làm những cái em giới thiệu trong bài thì chỉ là ring rocket thôi. Thì cái đấy có thể làm với ion hay là hệ electrons của anh Mohamed hay là hệ của em. Nhưng mà có những cái tương tác phức tạp hơn, ví dụ như là những cái mô hình ferromagnetic hoặc là những cái mô hình khác thì đều có thể làm quantum simulation trên đấy. Thì em nghĩ đấy là một trong những điểm khác biệt lớn nhất. Cho anh hỏi thêm một câu hỏi nữa, tức là
Tức là đã có những người nào chế tạo hệ máy tính lượng tử dựa trên các nguyên tử trung hòa chưa? Có phải của nhóm Lukin đúng không? Có, nhóm Looking trong bài đấy, trong bài em viết ạ, thì họ cũng thích vật lý cơ bản hơn, nên là họ cũng có phần cho quantum computing, nhưng mà em nghĩ là đến bây giờ thì thường là những cái người đầu tư vào quantum computing sẽ là những cái người mà nó sẽ theo một cái hướng công nghiệp hơn, đúng không ạ? Còn những cái người làm ở trường đại học như bọn em thì ngoài quantum computing ra còn có một loạt những cái dự án khác nó liên quan đến vật lý cơ bản hơn mà bọn em làm, thì đúng là bọn em có làm quantum computing, Looking có làm quantum computing, nhưng mà không tập trung vào đó. Nhưng mà có những công ty thì nó tập trung vào đó, như là Quanta này. Có một công ty khác em không nhớ lắm, hình như là em không nhớ rồi, là hôm trước em có nói chuyện với mọi người bên Goldman Sachs, thì là công ty hoàn toàn không liên quan đến hoàn toàn không liên quan đến sao nhỉ, khoa học luôn, mà là công ty bảo hiểm gì đó, banking gì đó, họ cũng muốn làm nguyên tử không mang điện. Nên có một loạt những công ty họ cứ đầu tư vào các trường đại học, xong rồi làm những cái dự án nhỏ thôi, chứ không có hẳn một công ty, em không có hẳn một công ty mà chỉ làm về máy tính lượng tử với nguyên tử không mang điện. Tại vì thường khi mà mọi người làm nguyên tử không mang điện, mọi người muốn làm hướng về nghiên cứu những cái như kiểu atomic physics, vật lý nguyên tử, hay là những cái liên quan nữa. Cảm ơn Vân. Anh cảm ơn anh Duy ạ. Vâng đâu, chị định translate thành tiếng Anh ấy, nhưng mà chị không kịp. Em có thể summarize quickly cho các bạn được không? Cần phải translate thành tiếng. Okay. Thanks. So I will just summarize quickly what Dr. Van Duy asked me about. So he asked what will be the big difference between ion trap and neutral atom trap. I think that's a question we receive a lot, right? Because Ujun have been receiving the same question. I will say that, well, on a atomic trap, it's very easy to make like 2D trap, 3D trap, right? Because you can just focus light on a 2D mesh, and that will be, so there's like device such as like special line modulator, and that will allow you to have, for example, your atom, instead of interacting with the two neighbor atom on a 1D system, you can also interact it on a 2D system. Of course, like this will be more on a fundamental physics side, interesting. I don't know if it bring a real interest to quantum computing, but there's that. There's the second thing is that it's harder to make atoms interact with ions, but also it's more stable because atom will not be subject to electric and magnetic noise, right? Since it's neutral, it's less like, it requires less. For example, on Dr. Ujun talk, he had to have an ultra high vacuum and everything else. And our vacuum was not 10 to the minus 11 torr. Our vacuum was only like 10 to the minus 9 torr or 10 to the minus 8 torr, and we don't need that much. And I think that's the main difference. Other than that, they are quite similar. I think they are completely the same. The same interaction. Well, the other difference is that Dr. Ujun trap have like motion state, right? They use it as a motion state. I don't know if we use that in our lab, but I think that will bring a lot of possibility to quantum computing as well. I think they are both like great system. And the second question from Dr. Van Duy is like, which company is investing on neutral atom right now? So I'm just saying neutral atom is the very famous thing amongst atomic physicists, but mostly to do fundamental research, right? Since it's like mostly done academic and mostly for like not only quantum computing, but other field in physics, such as quantum simulation, or like just study different like narrow line transition. These are like, well, there are lots of
company that like invest on that. I mean, we personally receive invest from the Air Force of the US. But well, there's Co-Quanta who does that. And I was talking with some other companies as well, and they also like plan to invest on neutral atom for quantum computing. But yeah, we basically that's just that. Mostly it's interesting to study like many body physics, things like that. But that we do receive a lot of requests for quantum computing in neutral atom system from our investor, of course. Thank you very much for the translation. Lúc nãy em trả lời anh Văn Duy, anh không nói là đấy, bọn em cũng nhận được rất nhiều những cái sự đầu tư, những cái nhà đầu tư, những cái người mà đầu tư vào dự án của bọn em ấy thì cũng request là làm về tính toán lượng tử rất là nhiều, vì bây giờ rất nhiều người quan tâm đến những cái hệ đó, nhưng mà em mới thấy là ở trường đại học nhiều thôi, chứ em chưa biết công ty nào có mỗi công ty Co-Quanta là em biết thôi, còn những công ty khác thì em chưa thấy lắm. Nhưng mà có như bọn em nhận được sự đầu tư là từ quân đội Mỹ, thì quân đội Mỹ muốn làm về quantum computing bằng hệ nguyên tử không mang điện. Nếu có thể cho nên hỏi thêm một câu hỏi nữa được không? Anh cứ hỏi ạ. Okay. Tức là cho anh hỏi, tức là kể cả trong hệ Bose-Einstein thì cái vì nhiệt độ của mình hạ xuống thấp như vậy thì các hạt kiểu như giống như các hạt từ tiêu vũ trụ thì liệu nó có ảnh hưởng gì đến cái hệ đấy không? Có chứ ạ. Thì cái hệ đấy so với cái hệ nguyên tử không mang điện nó decoherence nhanh hơn nhiều lần. Nghĩa là cái hệ nguyên tử không mang điện thì nó sống được đến cả giây, đúng không? Hoặc là hơn. Em thấy cũng có người làm đến tận nhiều, nghĩa là cả mấy chục phút đi. Thế nhưng mà hệ thể nguyên tử của Bose-Einstein là nó vô cùng unstable luôn, vô cùng sao nhỉ? Em nghĩ là sau mấy trăm 200 mili giây là bắt đầu khó rồi đấy ạ. Sau mấy trăm mili giây là bắt đầu khó rồi, nên là nó không bền như hệ nguyên tử không mang điện. Tuy nhiên là cái đấy em thấy là nó rất thuận tiện cho việc nghĩa là đo cái trạng thái cuối cùng ấy ạ. Đo cái trạng thái nghĩa là em nghĩ là nó sẽ không hẳn là một hệ phần cứng của máy tính lượng tử, nhưng nó có thể được sử dụng để map những cái trạng thái lượng tử vào cái Bose-Einstein đấy, xong rồi để làm phép đo cuối cùng. Thì khi mà làm phép đo đấy thì như em đã nói, đúng không? Nghĩa là khi làm phép đo lượng tử trên một cái trạng thái lượng tử bình thường, bao giờ mình cũng phá hủy chúng rồi, mình cũng không biết được trạng thái chính xác của chúng. Nhưng mà nếu mà mình có cái phần Bose-Einstein này như một cái phần read out của máy tính lượng tử thì mình hoàn toàn sẽ biết chính xác được trạng thái lượng tử của cái hệ đấy, và nó sẽ giúp cho, nghĩa là nó sẽ thay đổi mọi cái cách mình đang nghĩ, đúng không? Nghĩa là mình đang nghĩ là mình sẽ đo xác suất đầu ra, nhưng mà thay vì đo xác suất thì mình sẽ đo trạng thái đầu ra ấy, thì em nghĩ là nó sẽ vô cùng tốt hơn nữa. Là thay vì là mình phải làm cái thí nghiệm đó 1000 lần để có xác suất, thì mình có thể làm thí nghiệm đó chỉ một lần, nhưng với cái đầu ra là thể lượng tử Bose-Einstein thì cái hệ đó có 100.000 cái hạt cùng một trạng thái lượng tử, thì cái xác suất của anh sẽ như là làm thí nghiệm 100.000 lần. Cho anh hỏi, tức là như vậy là cái hệ trung hòa, nguyên tử trung hòa đấy thường thì sẽ dùng để mô phỏng, tức là dùng lượng tử để mô phỏng lượng tử, hay dùng để tính toán nhiều hơn? Hiện tại tức là trong kinh nghiệm của em thì hiện tại là dùng để mô phỏng cái hệ kiểu như hệ many body physics hay là để dùng để tính toán nhiều hơn? Bọn em làm cả hai, em cũng không rõ nữa, em cũng không biết kinh nghiệm của em thì là như thế nào. Bọn em nghiên cứu rất nhiều về những cái transition nữa, nghĩa là nó liên quan đến cả vật lý cơ bản, những cái hệ những cái nghiên cứu mà hiện tại chưa biết được ứng dụng để làm gì luôn. Bọn em có nghiên cứu, em không biết nữa, bọn em làm quantum simulation, xong bọn em cũng làm cả metrology, bọn em cũng làm cả
quantum computing, xong rồi dạo này bọn em cũng nói chung là lung tung ạ. Cho anh hỏi một chút về kinh phí để làm các thí nghiệm đấy thì các thiết bị đấy thì nó thường nó Chắc khoảng 1 triệu đô. 1 triệu, tức là cũng giống như cái bàn quang học đúng không? Cái bàn quang học. Chắc khoảng 1 triệu đô hoặc ít Đấy. hơn. Hiện tại bọn em mới tiêu tầm dưới 500.000 đô, 300.000 mấy. Đấy. Nhưng mà nếu mà không, chắc là ít hơn đấy, em cũng không biết nữa chắc. Nhưng mà nếu mà sau này muốn làm những cái gì em không biết nữa, em không biết là bao nhiêu tiền nữa. Tại vì có vẻ nó sẽ dễ thực hiện hơn so với hệ siêu dẫn đúng không? Tức là thiết bị các thứ nó cũng rẻ hơn đúng không? Thiết bị thì rẻ hơn nhưng mà cần nhiều não khó hơn. thực hiện hơn đúng không? Nó chỉ khó hơn, điều khiển khó hơn. Em thấy là trong phòng thí nghiệm của anh Ujun ấy, phòng thí nghiệm đấy hay kiểu thầy giáo tuyển người chuyên về làm vật liệu, nghĩa là làm cái chip đấy, xong chuyên về làm tin học, nghĩa là để code tất cả mọi thứ, xong rồi chuyên về làm vật lý thực nghiệm như là anh Ujun, xong rồi chuyên về mọi thứ thì cái thí nghiệm này sử dụng rất nhanh. Trong khi cái chỗ của bọn em ấy toàn người làm vật lý thôi ấy, xong rồi học sinh của em kiểu nói chung là làm về lập trình hay các thứ thì cũng lâu ấy. Thế nên là em nghĩ là cái hệ thí nghiệm quan trọng nhất là có đủ những cái nhân lực để mà hiểu được cái hệ đấy. Ví dụ như là để mà điều khiển cái hệ này đúng không ạ, thì cái sự điều khiển nó phải chính xác trong vòng vài micro giây đúng không ạ, hay là nano giây. Thì để có sự chính xác đấy thì thường chúng ta phải lập trình trên FPGA chẳng hạn. Thì tự dưng mang một cái học sinh làm vật lý đến lab thì họ sẽ không biết làm những cái đấy. Tất nhiên là bây giờ em già rồi thì em phải biết làm, nhưng mà những cái học sinh mới vào thì sẽ không biết làm những cái đó, hoặc là học sinh mới vào thì hoặc là em không có kiến thức về điện chẳng hạn, như là những cái bạn học kỹ sư vì em học lý thuyết. Thế nên là lúc làm cái đó thì em nghĩ là quan trọng hơn cả về mặt tiền thì là để mà nói là có dễ làm hay không thì mình phải có đủ những cái nhân lực, phải có một người biết làm FPGA, một người biết làm một người biết làm tất cả những cái phần về điện này, những cái phần, một người phải có kiến thức về quang học để làm tất cả những cái ánh sáng trong hệ thí nghiệm, em nghĩ thế. Xong một người có kiến thức về atomic physics nữa để làm những cái bẫy này. Những cái bẫy thì em nói rất là đơn giản trong cái bài talk của em ấy, nhưng mà ngoài đời thì nó có những cái tiểu tiết nữa, thì em nghĩ đấy là phần khó hơn, nhưng mà hoàn toàn có thể xây dựng được ở Việt Nam. Tất nhiên rồi, nó chỉ cần bọn em chẳng cần gì mà một cái phòng cả, một cái phòng rất là nhỏ cả. Và budget của bọn em, tại em nói là 1 triệu đô tại vì bọn em lười ý, với cả bọn em không có nhân công ấy. Chứ còn nếu mà tự làm mọi thứ thì nó sẽ rẻ hơn rất nhiều. Ví dụ như là thay vì mua cái này mua cái kia thì những cái đấy đều có thể tự làm được ấy. Thì em nghĩ là ở Việt Nam nó sẽ rẻ hơn rất nhiều, chẳng qua là vì bọn em lười làm, xong rồi mua đồ ở Mỹ nữa nên nó bị đắt ấy. Tất cả những cái đồ điện tử ở Mỹ, em biết những cái máy này máy kia, hay là ngay cả mỗi cái mạch điện bé bé thôi, nghĩa là nếu mình tự làm thì mình ngồi đấu điện thôi, nhưng mà vấn đề là bọn em không có thời gian làm ấy, xong rồi cứ mua đồ xong rồi nó mới đắt lên như thế. Ok, cảm ơn Vân. Dạ, anh Duy còn có câu hỏi gì nữa không ạ? Không, cảm ơn Vân, cảm ơn Nhung nhé. Dạ vâng, em mong là nếu anh có thêm muốn chia sẻ, trao đổi thêm với Vân thì anh có thể nán lại cùng bọn em ạ. Thì bọn em sẽ mở phòng closing ceremony bây giờ. Em thấy anh Mohammed còn nói gì trong cái chat ấy. Mohammed say something in the chat. I just need time to read it. Oh, okay. He just answering questions. Sorry. Okay. Never mind. Yeah, we can open the room for. I guess we stop the live stream on YouTube then. Otherwise, there will be echo from people joining the room. Yeah. Can you announce the room on the chat first? Okay, I can do that. I think someone already. So announcing it, saying we are. Yeah. Okay. So thank you very much, everyone. So we now going to move forward to the closing ceremony. For all the speaker, you can stay put to this room, and we'll inviting everyone to join our room. Cảm ơn mọi người đã tham gia. Bây giờ bọn mình chuyển sang hoạt động
giao lưu và trao đổi ấy, thì ở trên phần chat bạn Bảo đã có gửi link cho mọi người. Nếu mọi người tham gia thì bạn có thể ấn vào link và điền cái passcode vào. Thì cảm ơn tất cả mọi người và hẹn gặp mọi người ở phòng giao lưu. Thank you very much. Thank you very much. Giao lưu và trao đổi ấy, thì ở trên phần chat. I think that you have to stop streaming, otherwise there'll be echo.